Đó, các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ đi tiếp về cái vấn đề về thiết kế trong Photoshop. Thì hôm nay thì chúng ta sẽ vào một cái công cụ rất là quan trọng, đó là công cụ về pen. Và công cụ pen thì nó sẽ giúp ích cho chúng ta nâng cấp từ những phiên bản là từ những hình cơ bản. Sau đó thì chúng ta sẽ lên phiên bản là chúng ta sẽ phức tạp hơn, bởi vì trong cái công cụ pen của chúng ta nó có những cái hình thù và nó có những cái trạng thái khác biệt để tạo hình cho các bạn về thiết kế. Và tất nhiên chúng ta vẫn bám sát giá trị, đó là bố cục ở trong giá trị vì khung và ngoài khung nhé. Thì các bạn nhìn vào đây, để trước khi phân biệt được cái giá trị pen thì chúng ta sẽ tạo ra một khổ giấy mới. Lúc này thì chúng ta sẽ chọn vào New File và tất nhiên chúng ta sẽ chọn một cái đơn vị kích thước. Ví dụ như chúng ta sẽ chọn là 1600 nhân với 1200. Tiếp theo chúng ta sẽ chọn là 150. Và sau khi mà chọn xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã có một cái khổ giấy 5 dọc. Và tất nhiên là mình sẽ tính theo đơn vị pixel rồi. Đơn vị pixel là đơn vị được hiển thị cho những giá trị online và nằm trên những cái thiết bị số của các bạn như là điện thoại, laptop nha. Truyền hình của các bạn, TV các thứ thì sẽ dùng cái này. Ok, sau khi đã làm xong thì chúng ta sẽ ấn vào create thì tự khắc chúng ta sẽ có một cái biểu tượng như thế này nhá. Thì cái công cụ pen của chúng ta nó bắt đầu từ đâu thì các bạn ấn vào P cho tôi. Trong công cụ pen thì các bạn lưu ý cho tôi nó gồm có hai phần rất là quan trọng cho việc thiết kế, đó là pen ở dạng path và pen ở dạng sát. Pen dạng path thì là vẽ ra cái đường path của đối tượng của chúng ta thôi. Chúng ta vẽ thoải mái này. Đó, và vẽ thoải mái như này. Và sau khi vẽ xong thì các bạn lưu ý cho tôi là chúng ta chỉ việc ấn vào Ctrl Enter thôi thì tự khắc chúng ta sẽ trở thành một cái vùng chọn. Mà khi đã có trở thành vùng chọn thì các bạn sẽ làm sao ấn F7 và chúng ta sẽ tạo ra một cái layer mới và chúng ta đổ màu bằng lệnh là Andente. Được chưa? Đó. Và sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình của tôi đã xong, đồng liếng. Đó. Và tất nhiên là cái công cụ pen này nó có thể tạo hình bằng tất cả những thể loại của chúng ta, nhưng khi vẽ xong và ấn vào Ctrl Enter xong rồi chúng ta muốn điều chỉnh một góc nào đó của một đối tượng thì chúng ta không điều chỉnh được. Các bạn nhớ nhé. Thì cái pen dạng path này là vẽ ra hình, còn cái pen dạng sát là vẽ ra hình nhưng vẫn có thể điều chỉnh được. Và cái này nó là một trong giá trị khi người ta tạo ra những cái bố cục thư viện hay là bố cục cho thiết kế thì người ta dùng cái sáp nhiều hơn nhá. Các bạn nhìn đây. Ok, và nếu này thì chúng ta sẽ chọn vào pen tiếp theo, và pen dạng này là pen dạng sáp nhé. Các bạn nhìn nhé. Thì với pen dạng sáp thì rất là đơn giản, là khi bạn thích một cái ngay tức nó sẽ tự nhảy cho bạn một cái hình và vẽ đâu thì chúng ta sẽ có hình lên đấy. Đó. Và sau khi đã có hình lên đấy xong thì các bạn nhìn này, lúc này chúng ta sẽ dứt lệnh. Thì cái đối tượng này sau khi làm xong thì chúng ta điều chỉnh có được không? Thì các bạn nhớ cho tôi là khi tôi trở về pen để muốn điều chỉnh được từng điểm của đối tượng pen dạng sáp nha, nhìn chưa? Thì các bạn giữ phím Ctrl trên bàn phím cho tôi, thì lúc này cái pen của chúng ta trở thành công cụ A. Công cụ A này là gọi là A trắng, là điều chỉnh điểm. Thì trong công cụ A nó gồm có hai loại. A đen là dịch chuyển đường path. Đấy, dịch chuyển, được chưa? Loại thứ hai là A trắng thì lại điều chỉnh những cái đường path đó. Bạn tích vào đây một điểm thì dịch chuyển như này, có thể dịch chuyển như thế này, có thể dịch chuyển như thế này, có thể dịch chuyển như này. Đó, nó rất là rõ ràng cho các bạn. Và cái này thì sau khi vẽ xong thì mình vẫn có thể điều chỉnh được tất cả mọi thứ nhá. Các bạn lưu ý cho tôi giá trị đầu tiên như vậy, được chưa? Và pen dạng path, dạng sáp này nó có các thuộc tính cho các bạn là nó có thể chọn một cái màu, ví dụ bạn có thể chọn màu cam, rồi bạn cũng có thể chọn một cái viền nó có thể là một cái màu sắc khác, màu xanh. Và độ nét của đối tượng của chúng ta có thể là 10 thì chúng ta vẫn tăng giảm độ nét của đối tượng lên. Và nét của chúng ta cũng có thể ở trạng thái dạng nét đất. Đấy, nó có rất nhiều trạng thái cho các bạn với pen dạng sáp. Và sau khi mà chọn vẽ pen dạng sáp thì các bạn sẽ nhìn thấy nó sẽ sinh ra một cái ô layer riêng. Và cái này liên tục là chúng ta có thể chọn lại được như bình thường. Ok. Vậy thì lúc này thì chúng ta mới học về một cái câu chuyện là chúng ta có thể đi đường thẳng, chúng ta có thể đi đường cong, đường vòng gì đó tùy các bạn. Ok, vậy thì lúc này chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta sẽ kéo vào đây. Chúng ta chọn là Ctrl Shift O, Ctrl O. Trong cái phần này thì tôi sẽ chia sẻ cho các bạn về một cái hình của chúng ta có thể là chọn một cái biểu tượng là tôi chọn vào HOE, tôi chọn vào thư viện ảnh, tôi chọn vào trang sức.
Ở trong phần trang sức thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái biểu tượng của tôi thì tôi sẽ có một cái biểu tượng đó là logo đây ạ. Đấy, thì các bạn sẽ nhìn thấy là trong cái giá trị về logo này thì tôi muốn rằng là khi thiết kế thì tôi sẽ mang hơi hướng của nhận diện thương hiệu, và tôi có thể lấy được từ tín hiệu của một cái logo ra, được không ạ? Thì lúc này chúng ta có thể ấn vào một cái biểu tượng là trước khi làm về nhận diện thương hiệu thì chúng ta sẽ ấn vào Ctrl A. Ctrl A là tôi sẽ chọn cái logo, chọn cái ảnh logo. Thứ hai là Ctrl C là chọn được cả cái ảnh logo rồi. Thì lúc này sang file thiết kế thì tôi ấn vào Ctrl V. Lúc này sau khi sang thì các bạn để ý cho tôi một tí là tất cả những các bạn thiết kế về đồ họa hãy để ý cho tôi cái việc này một tí nhá. Tiêu chí đầu tiên khi mà làm về thiết kế về nhận diện thương hiệu hay là bố cục thì phải đi theo được cái gì, cái yếu tố lấy được trên hình thể, nhận biết được cái thương hiệu đấy. Chúng ta hãy bắt nguồn từ giá trị của logo. Tôi có thể lấy từ logo, tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ lại như này. Ok, và sau khi tôi chọn xong cái này xong thì tôi có thể đặt ở vị trí, có thể đặt ở giữa tạm thời như này. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là tôi sẽ chọn một cái biểu tượng hình của chúng ta bằng cách như sau, là chúng ta sẽ click vào đây, chúng ta sẽ chọn pen. Và lúc này thì tôi sẽ chọn một cái pen dạng, các bạn có thể chọn pen dạng sáp, rồi các bạn có thể chọn vào dạng pad được. Ví dụ tôi chọn là sáp. Trong phần pen dạng sáp này thì tôi sẽ tích vào đây một điểm, và lúc này tôi sẽ uốn vào đây một điểm. Ví dụ bạn đi theo chiều cong, đường cong giống như cái logo biểu tượng này. Đó, bạn tích vào đây. Và trong cái phần Photoshop thì là khi vẽ nhé, các bạn nhìn này. Tôi chọn vào điểm số 1 và tôi chọn vào điểm số 2, tôi bẻ cong bằng cách là tôi tích vào điểm thứ 2 đồng thời với di chuột thì nó sẽ tạo nên chiều cong cho chúng ta. Và sau khi vào tạo chiều cong xong thì cái chiều cong của chúng ta nó có ưng ý hay không ưng ý thì các bạn giữ phím Ctrl cho tôi thì nó trở thành công cụ phím ma. Đây, công cụ phím ma đây. Thì nó chính là điều chỉnh cái điểm của đối tượng của chúng ta, thì chúng ta có thể gạt sang trái, gạt sang phải, đẩy lên trên, đẩy xuống dưới. Đấy là tùy theo tính chất. Và lúc này tôi đang đi theo cái tín hiệu của logo, và lúc này nó sinh ra hai cái cánh tay đòn. Thì như tôi chia sẻ trong cái vấn đề về Photoshop thì để muốn điều chỉnh được và làm chủ được cái công cụ pen thì các bạn nhớ là chúng ta sẽ phải trở về điểm xuất phát như ban đầu. Thì hai cái cánh tay đòn này thì tôi sẽ cắt cánh tay đòn đằng sau đi. Mà để muốn cắt cánh tay đòn đằng sau đi thì chúng ta giữ phím Alt, giữ phím Alt trên bàn phím và chúng ta tích vào đây. Thì ngay lập tức chúng ta cắt mất cánh tay đòn, sau đó thì chúng ta sẽ tích vào đây một điểm, chúng ta sẽ tích vào đây một điểm, chúng ta tích vào đây một điểm, và chúng ta sẽ tích vào đây một điểm. Đó. Và sau khi đã làm xong thì chúng ta có thể kéo xuống, đối tượng của chúng ta có thể kéo xuống. Nếu trong trường hợp khi mà bạn kéo xuống một cái này còn thiếu thì bạn giữ phím Ctrl, bạn lại cầm điểm này, bạn tích vào điểm này và chúng ta di chuyển cái này lên trên, chúng ta di chuyển cái này lên trên. Và theo thông lệ bình thường thì các bạn hãy nhớ cho tôi là cái hình này chúng ta sẽ phải cho xuống dưới một đối tượng là dưới cái logo bằng Ctrl ngoặc vuông bên phải. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái đường cong này nó sẽ phù hợp với cái đường chéo này. Đó, các bạn nhìn chưa? Và lúc này thì chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T và chúng ta thu nhỏ lại. Đó, đây là một cái biểu tượng hình của chúng ta. Rồi, sau khi đã lựa chọn xong thì các bạn để ý cho tôi là ở đây nó cũng tạo ra những cái tín hiệu. Ví dụ như chúng ta có thể chọn là pen, chúng ta tích vào đây một điểm. Và tất nhiên là chúng ta sẽ tạo một cái điểm ở giữa đây, nó sẽ tạo ra một cái điểm nhỉ. Và trong quy trình khi mà các bạn làm về Photoshop thì các bạn cũng phải luyện nha. Có nghĩa là khi mà tôi tạo đường cong này thì cái đường cong nó phải chạy theo giống như đường phía trên. Nhưng nó tạo ra một cái hình thứ ba là ở chỗ dưới này nó sẽ nhỏ, từ khoảng cách giữa cái mép dưới và cái mép vừa rồi vẽ này. Đây, khoảng cách nhỏ này. Chỗ này khoảng cách rộng hơn to và to nhất là chỗ này chẳng hạn. Đó, và tất nhiên là sau khi làm xong thì chúng ta sẽ thu nhỏ Ctrl trừ. Thu nhỏ Ctrl trừ bằng cách tôi giữ phím Alt rồi tôi cắt cánh tay đòn và tiếp tục tôi sẽ chọn vào đây, tôi vẽ một cái biểu tượng như này. Đó, và trong quá trình khi vẽ thì các bạn có thể cầm này, giữ Ctrl kéo xuống để làm sao cho phù hợp, và cái này có thể đẩy lên đây một tí, cái này đẩy lên đây một tí được không ạ? Ok, và trên này kéo đây. Rồi, sau khi làm xong rồi giữ phím Alt là cắt cánh tay đòn thì chúng tôi tích đây một cái thì chúng ta sẽ tích vào đây. Và sau khi làm xong thì các bạn lưu ý cho tôi là bạn có thể làm mất màu đối tượng đi. Làm mất màu đối tượng bằng cách nào? Thì đây là cái pen dạng sáp thì nó có hai phần là màu và viền. Thì chúng ta có thể làm mất viền đi bằng cách chúng ta tích vào viền và ấn vào biểu tượng gạch chéo như này thì tự khắc nó mất viền. Đó.
Và cũng tương tự như vậy, tôi chuột phải vào cái thằng này, chuột phải và chọn vào thằng này thì sao? Thằng này là chính là cái khung đấy, thì tôi cũng vẫn có thể điều chỉnh được nó bằng cách là tôi lại chọn vào pen và tôi cũng chọn vào mất viền đi ạ. Đó. Rồi, và trong quy trình khi làm cái này thì tôi sẽ chọn vào biểu tượng, tôi ấn vào biểu tượng là pen và tôi ấn vào Ctrl, giữ phím Ctrl, tôi tích vào đây và tôi kéo này lên trên. Và tôi cầm biểu tượng này tôi kéo vào đây để làm sao cho cái khe hở tôi ít thôi. Điểm này thì tôi sẽ kéo đây. Được chưa? Và sau khi đã làm xong thì tôi ấn vào đây thì tự khắc chúng ta có một cái biểu tượng về một cái hình thù và những cái tín hiệu đem lại nó khá là giống với thiết kế của logo của chúng ta. Thì cũng tương tự như vậy thì chúng ta lại chọn vào pen. Và chúng ta sẽ tích vào đây một điểm, chúng ta tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm. Vì lý do là cái này nó là đường thẳng nên là các bạn chỉ cần tích đường thẳng là được rồi. Rồi, sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ chọn vào công cụ pen cho tôi và lại thực tính là làm cho nó mất viền đi. Đó, rồi, ok. Được chưa? Và tất nhiên là trong quá trình khi mà các bạn làm thiết kế thì nó sẽ tạo ra các loại nhịp điệu, thì mình có thể chọn một cái nhịp điệu to, một cái nhịp điệu vừa, một cái to vừa. Chúng ta sẽ chọn vào pen và chúng ta sẽ tích vào đây một điểm nữa. Chúng ta sẽ tích vào đây một điểm nữa. Rồi tôi lại vẽ cong đi. Và tất nhiên là trong quy trình khi vẽ cong thì phải uốn lượn làm sao cho nó phù hợp nhé. Rồi, ok, tích vào đây. Rồi, sau khi mà vẽ xong như này thì chúng ta sẽ cắt cánh đọt bằng phím Alt và tích vào điểm xuất phát của nó, cái điểm đó, và chúng ta lại tích vào đây một điểm nữa thì chúng ta lại kéo vào đây. Được chưa? Và sau khi đã làm xong lại giữ phím Alt cắt cánh tay đòn và chúng ta tích vào đây. Thế là chúng ta đã có được vị trí tiếp theo của cái hình của chúng ta. Nó sẽ có nhịp điệu của chúng ta, và tất nhiên cái đường chuyển động của chúng ta phải cực kỳ sắc nét. Luôn luôn cái khe hở màu trắng này chúng ta cũng phải tính. Đối với một người thiết kế, khi làm về thiết kế thì các bạn chọn vào pen cho tôi. Trong cái phần pen này thì các bạn lưu ý cho tôi là các bạn sẽ giữ phím Ctrl, bạn tích vào đây một điểm này, nhìn thấy chưa? Thì trong cái phần chọn vào đây một điểm thì các bạn sẽ tích vào điểm này cho tôi. Nhìn thấy không? Chúng ta sẽ phải điều chỉnh thật là đẹp. Phải nhìn nhé. Đó. Chứ không phải vào cái khoảng cách này, chứ không phải là xiên xèo xèo như này là vứt đi này. Nhá, hiểu chưa? Các bạn sẽ phải chọn cái độ to nhỏ vừa đẹp như thế. Rồi, sau khi đã làm xong bên này thì cũng tương tự như vậy thì tôi lại chuyển sang bên này và tôi lại làm thêm một cấp độ nữa. Tạo hình rất là quan trọng nên là chính vì vậy mà chúng ta cứ luyện từng bài một, và mỗi một bài chúng ta đi qua thì chúng ta sẽ phải rất là chắc chắn qua cái phần này. Đấy, chúng ta sẽ tích vào đây một cái nữa và chúng ta sẽ làm mất viền của đối tượng đi. Ok, và lúc này thì các bạn có hai sự lựa chọn. Một là bạn sẽ chuột phải chọn vào đây, ấn opacity bằng 30%, và cái này chuột phải chọn vào đây là 30%. Và tiếp theo cái này sẽ là 50%. Chuột phải chọn vào cái này 50% thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này chúng ta đã có sắc độ rồi. Đấy. Alo. Alo, các bạn có nhìn thấy cái này của tôi không chưa nhỉ? Dạ thấy thầy ơi. Ok, có nghĩa là khi mà tạo hình, ví dụ như sau này các bạn làm cho thương hiệu thì bạn sẽ bắt nguồn từ giá trị của cái logo đấy, nó theo hình tròn hay là hình tam giác hay là lục giác hay là đường phát chéo, thì những cái đấy các bạn phải tạo hình được trong cái thiết kế của chúng ta nhé. Và tất nhiên là với cái hình như thế này thì các bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái thao tác là ấn vào Ctrl O. Các bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái ảnh nó có đầy đủ sắc độ thôi. Nhìn đấy, ảnh nó đầy đủ sắc độ rồi chúng ta ấn vào Ctrl A, Ctrl C này. Sau đó sang đến cái file thiết kế này của các bạn thì bạn nhớ nè, trước khi cho ảnh vào đâu thì phải chuột phải chọn vào cái layer nó. Đấy. Và lúc này chúng ta ấn vào Ctrl V nhé. Ảnh của chúng ta rất to thì chúng ta chỉ cần chọn vào Ctrl Alt G thôi. Ctrl Alt G thì tự khắc cái ảnh sẽ được chui vào. Và tất nhiên là cái ảnh này nó sẽ rất là điệu. Đấy, các bạn nhìn chưa? Và trong quá trình khi mà các bạn đưa vào rồi thì các bạn cũng phải đưa ra một trường hợp như sau nữa là, đây tôi sẽ kéo xuống như này được không? Đó. Và đưa vào như này thì cái hình của chúng ta đang gặp một cái vấn đề là nó đang bị thiếu. Vậy trong trường hợp này tôi sẽ chuột phải, tôi chọn vào biểu tượng như sau. Thiếu là gì? Đặt ở chân dung thì cái logo của chúng ta sẽ phải đặt nút sang bên tay phải của chúng ta, nó sẽ hợp lý hơn. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái này tôi chưa? Và tiếp theo nữa là cái biểu tượng này của các bạn này, các bạn nhìn thấy cái khung này của chúng ta này, chúng ta sẽ phải đẩy lên trên một tí này. Nha, khung của chúng ta sẽ đẩy lên trên một tí như này. Đó. Ok, chúng ta sẽ ấn vào lại nha. Rồi, chuột phải chúng ta chọn vào biểu tượng và Ctrl T và chúng ta sẽ kéo vào đây. Đây, chúng ta làm lại, chúng ta kéo tầm này thôi. Đây, chúng ta sẽ kéo tầm này để nó đưa xuống để nó nhìn thấy cái phần đậm của chúng ta.
Và lúc này chúng ta nuôi sang đây một tí, là cái phần logo của chúng ta thì tôi sẽ đẩy sang bên này, được chưa? Ok, thì đây là một trong những cách mà làm, và tất nhiên là khi mà làm về thiết kế thì chúng ta sẽ phải tạo ra độ điệu cho thiết kế, là phải có nét mảng. Thậm chí là có những người thì người ta có thể là chỉ làm không về từng pen của chúng ta thôi. Pen của chúng ta là dạng sáp này, chúng ta tích vào đây một điểm này, chúng ta tích vào đây một điểm này. Rồi, ok, sau khi chọn vào xong đây thì tôi giữ phím Man rồi tôi cắt cánh tay đòn, và tiếp tục tôi sẽ chọn vào vị trí rồi tôi tích vào đây. Đó, và sau khi làm xong tôi sẽ ấn vào biểu tượng Escape để làm sao nó chỉ có 4 cái nét này thôi. Cái nét này thì các bạn nhớ cho tôi là cái nét này đang là có hình, nên là các bạn nhìn này, có màu này, chúng ta sẽ làm mất màu đối tượng này, và chúng ta để lại cái viền. Thì cái viền này các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu sắc, ví dụ trong đây là một cái trường hợp màu đây, và chúng ta có thể điều chỉnh lại được cái màu sắc nó bằng cách là đậm hơn một tẹo. Trong vấn đề đậm nha thì các bạn có thể sổ xuống và bạn sẽ gõ một cái thông số là 2 như này. Chúng ta phải rất là chắc chắn nha, thì từ khắc chúng ta sẽ tạo viền. Với cái viền này xong thì các bạn nhớ cho tôi là tôi lại giữ phím Man và tôi copy một cái viền mới cho các bạn đây. Chúng ta chọn vào pen. Ok. Chuột phải chọn vào biểu tượng. Ok, chúng ta sẽ nhầm Ctrl Shift Z lại. Phóng to. Chúng ta bỏ cái auto select nhá, nhiều lúc này chúng ta sẽ bị chọn bị sai đấy, các bạn nhớ nhá. Chúng ta chuột phải chọn số 6. Đây, chọn hình trên tất cả đây. Cái biểu tượng này thì tôi sẽ chọn cho các bạn xem một cái vị trí là tôi chọn vào pen và tôi chọn cho nó một cái màu. Thứ hai tôi sẽ chọn vào giá trị là số 3, số 2 như này. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái đường nét của tôi đã có như này. Sau khi đã được có xong rồi tôi giữ phím Man tôi copy. Tôi giữ phím Man tôi copy bằng giữ A này, tôi kéo xuống đây. Các bạn có nhìn không ạ? Và sau khi vào kéo xuống đây xong thì tôi đã có được một cái đường chuyển động, có một cái nét chuyển động. Các bạn có thể chọn vào pen và bạn có thể điều chỉnh lại bằng cách là tôi tích vào điểm này, và tôi vẫn có thể điều chỉnh được tiếp cái đường pen của chúng ta, nó có thể xuống đây hoặc nó có thể là nuôi vào trong, nó chỉ như này thôi. Và cũng tương tự như vậy, tôi sẽ cầm điểm này, tôi sẽ đi đến đây. Ok. Đó, và tất nhiên tôi sẽ chọn vào 50. Thì các bạn có thể giữ cái phím Man và chúng ta lại copy xuống một lần nữa. Và cái biểu tượng này sau khi làm xong thì chúng ta sẽ dịch chuyển lên trên. Đôi lúc sẽ dịch chuyển bằng tay và giữ phím pen và chọn vào Ctrl thì chúng ta sẽ để kéo vào đây một tí nữa. Đó, và cái này thì chúng ta sẽ giữ phím Ctrl chúng ta kéo vào đây. Đó. Cái này các bạn sẽ chọn vào 30%, thì lúc này các bạn sẽ thấy là chúng ta trang trí một cái rất là nhẹ nhàng. Trong cái thiết kế của chúng ta nó có thể là như thế này, đi theo lộ trình của cái việc mà của cái công cụ pen của chúng ta. Ok, và chúng ta có phân biệt, sau khi mà chúng ta phân biệt rồi thì bây giờ chúng ta mới vào chính thức cái công cụ đầu tiên của công cụ pen của chúng ta, nó là gì? Pen ở dạng pad nhá. Ok, các bạn có thể ghi là pen dạng pad. Thì cái công cụ pen dạng pad mà khiến cho của chúng ta tốt nhất đó là gì ạ? Chúng ta sẽ dùng cái phương pháp là cắt hình. Các bạn ghi đi phương pháp cắt hình ra khỏi nền background. Và đây là một trong những phương pháp là nó khá là lâu, nó mất thời gian, nhưng mà tôi luôn ủng hộ cái phương pháp này đối với những sản phẩm khi chúng ta cắt nha. Các bạn sẽ cắt sản phẩm ra khỏi cái nền background bằng cách như sau. Lúc này thì chúng ta sẽ bỏ qua cái này đi một tí, và chúng ta sẽ bỏ qua cái này đi một tí, và chúng ta bỏ qua cái này đi một tí. Vừa rồi vừa có giới thiệu cho các bạn về cái chuyện là chúng ta khi thiết kế thì chúng ta phải luôn luôn tuân thủ theo giá trị lá, đi theo nhận diện thương hiệu. Ok, và chúng ta sẽ hai cái còn lại thì chúng ta sẽ xoắn nốt. Ok, chúng ta sẽ cầm vào biểu tượng. Ok, chúng ta sẽ tiếp tục, chúng ta sẽ chuột phải chọn vào một cái biểu tượng khác. Ok, chúng ta tích vào đây. Được chưa? Rồi, thì để muốn đưa ra một cái biểu tượng tại sao phải cắt hình thì lúc này thì chúng ta sẽ có một cái hình ảnh. Các bạn có thể lấy từ một sản phẩm mỹ phẩm hay là một sản phẩm nào đó tùy các bạn. Nhưng mà ví dụ như là tôi sẽ có một cái sản phẩm như sau. Chúng ta sẽ có một cái sản phẩm như này. Đây là một cái chai về nước hoa hay cái gì đó về của phái đẹp. Và chúng ta thả vào đây. Được chưa? Và nhiệm vụ của chúng ta là phải cắt được cái hình này, thì bây giờ chúng ta sẽ cắt bằng cách như sau. Các bạn nhớ nhé, khi cắt bằng pháo hoa thì đôi lúc nó sẽ không sắc nét được. Nên chính vậy mà tôi sẽ phải cắt bằng cái này. Nhìn chưa?
Đối với cái sản phẩm này thì cái phần đáy của nó khá là thẳng hàng, nên là các bạn có thể chọn là pen. Bạn tích vào đây cho tôi một điểm. Sau khi chọn điểm số 2 sang bên này thì các bạn nhớ là đối với những dạng đường thẳng về công cụ pen khi cắt hình thì bạn chỉ cần giữ phím Shift là tự khắc nó sẽ thẳng hàng. Nhìn thấy giữ Shift này. Đấy, giữ Shift là tự thẳng hàng cho các bạn, và bạn tích vào đây cho tôi. Sau khi đã chọn xong thì các bạn nên để ý rằng là chúng ta đang chọn pen dạng path hay là dạng sát, thì các bạn nhớ cho tôi này, đây này, chúng ta chọn vào dạng path. Với pen dạng path này thì tôi tích lên một điểm này. Sau đó tôi giữ Shift, tôi tích vào đây một điểm này. Sau khi tích xong thì cái đoạn này là đoạn đường thẳng thì các bạn sẽ tích vào điểm này cho tôi. Và tại vì nó cũng là đường thẳng theo chiều dọc nên tôi sẽ tích điểm này và tôi giữ Shift, tôi kéo nha. Trong quy trình khi mà các bạn đồ hình thì các bạn chưa chính xác thì các bạn có thể thực hiện một cái thao tác như sau là giữ phím Ctrl rồi có thể làm sao kéo đối tượng làm sao phải sang trái. Đây, các bạn có thể đẩy sang phải sang trái. Đấy, cho nó chính xác hơn nhá. Nhìn chưa? Rồi cái này để lên trên được rồi thì chúng ta với đường thẳng thì không cần phải cắt cánh cái đòn nữa, chúng ta kéo một mạch lên đây, giữ Shift kéo đây, hoặc các bạn tự ấn vào đây. Rồi tiếp theo cái phần này đường cong thì chúng ta lại tích vào đây một điểm và chúng ta vẽ theo chiều đường cong. Rồi chúng ta đi thẳng vào vị trí này. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ đưa thẳng lên đây. Và tiếp theo chúng ta sẽ chọn vào đây. Vẽ theo chiều đường cong. Chiều đường cong là chiều đây ạ. Tích và giữ chuột. Tích và giữ chuột nhé. Tích và giữ chuột này. Kéo này. Đấy. Và có thể là trong quy trình khi kéo là không chính xác thì bạn giữ phím Ctrl cho tôi. Điều chỉnh góc. Đấy. Được chưa? Và chúng ta sẽ tích vào đây. Để chính xác rồi. Và cũng tương tự như vậy thì chúng ta sẽ tích vào đây. Rồi đến phần này thì các bạn sẽ nhớ là không chọn một phát tận sang này, bởi vì đây là một cái cung tròn thì chúng ta chọn 1/4 nó đây. Chúng ta sẽ kéo vào đây. Chúng ta sẽ giữ Shift kéo sang đây là đường bên phải. Sau đó thì chúng ta vòng xuống dưới luôn. Có những trường hợp để phải cắt cánh giòn, nhưng mà trong trường hợp này thì lợi dụng cái đường cong của nó thì tôi cầm tôi kéo luôn. Tôi kéo lên như này. Rồi sau khi làm xong thì tôi sẽ kéo xuống dưới đây một cái nữa và tôi lại vẽ cong theo chiều của đường cong. Này, cắt đây thì nó có một cái ưu điểm là nó sẽ cực kỳ sắc nét, nhưng mà nó sẽ có một cái là chúng ta sẽ bị mất thời gian và mất công. Nhưng tất nhiên là khi thiết kế mất công thì bao giờ nó có đối tượng của chúng ta nó sẽ đẹp hơn. Với đối tượng này thì chúng ta giữ phím Man và chúng ta lại cắt cánh tay đòn như bình thường, và chúng ta lại kéo xuống dần phía dưới, chúng ta sẽ luyện tập như này. Đó, và tiếp theo là chúng ta sẽ vẽ cong theo chiều đường cong. Đến đây thì các bạn sẽ nhìn thấy là nó ngoài tôi sự phím ra chọn từng lùi cái này là một tí nữa, cánh tay đòn. Tôi chọn vào điểm này và tôi vẽ cong theo chiều đường cong. Rồi cái này các bạn sẽ kéo xuống đây và thẳng hàng nha. Và cũng tương tự như vậy thì chúng ta sẽ kéo theo chiều của đường cong như này. Đó, rồi chúng ta cắt cánh tay đòn và chúng ta tích vào đây. Thế là sau khi làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã đồ xung quanh được một cái đối tượng của chúng ta rồi. Và nhiệm vụ của chúng ta là chúng ta chỉ việc ấn vào Ctrl Enter thôi. Ctrl Enter xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái ảnh này của chúng ta nó sẽ được chọn bao viền xung quanh cái đối tượng. Thì các bạn có hai cách để cắt ra khỏi nền. Một là bạn tích vào thẳng vào mặt nạ. Tích thẳng vào nạ thì ngay lập tức thì cái vùng chọn nó sẽ được giữ lại, còn những cái gì ngoài vùng chọn nó sẽ bị ẩn đi. Và ngay lập tức cái background chúng ta sẽ không có nền nữa. Các bạn nhìn nha, tích vào đây. Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Ok, còn cách thứ hai là các bạn sẽ làm gì ạ? Với cách thứ hai thì các bạn có thể ấn vào Ctrl G. Ctrl G thì ngay lập tức là cái đối tượng này chúng ta sẽ nhân bản và chúng ta có thể kéo ra ngoài cho các bạn xem. Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Alo. Alo. Dạ nghe thầy ơi. Ok, vậy thì khi mà chúng ta cắt như này thì chúng ta sẽ rất là chuẩn, và khi mà chuẩn như này thì chúng ta sẽ làm cái gì? Nếu tôi lập ra một nền mới và tôi đổ một cái nền màu đậm hơn, cực kỳ đậm, tôi sẽ chọn một cái nền cực kỳ đậm là một nền đen. Tôi sẽ đổ màu nhé bằng lệnh là Alt Delete, là đổ màu phía trên. Sau đó thì các bạn sẽ thu nhỏ lại và bắt đầu tôi cho cái tấm ảnh này xuống dưới lớp nền của chúng ta. Đây. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là cái ảnh của chúng ta nó sẽ có một vài cái yếu tố như là chúng ta chưa được chính xác này, nhìn thấy chưa? Đấy, các bạn có nhìn chỗ này chưa? Đấy. Thì cái này nó có một cái mà khi chúng ta ấn vào Ctrl G rồi
thì chúng ta gặp một cái vấn đề là cái viền, do là chúng ta không thể nào mà chính xác 100% tuyệt đối được là cái ảnh của chúng ta sẽ phải mất cái đường viền này đi, bởi vì chúng ta dùng pen chúng ta đồ nên nó sẽ bị viền trong và viền ngoài một tí này, ánh sáng này. Đấy các bạn nhìn nha, một số chỗ thì bị mất nhưng một số chỗ thì vẫn còn nguyên. Đấy cái màu trắng của chúng ta này, nhìn chưa? Thì đây là một trong những cái hạn chế của chúng ta. Thì tôi có dạy bạn một chiêu thức như sau, là tôi sẽ ấn vào Ctrl G, tôi quay trở lại nhé cái phần này này. Đấy. Tại sao tôi hay chọn là khi cắt xong thì có thể là trường hợp này thì tôi sẽ tạo ra một cái mặt nạ nha. Cái mặt nạ này rất hay ở chỗ là khi tôi lập ra một layer mới và tôi đổ một cái màu đen xì al dente và tôi cho cái màu xuống dưới background của chúng ta, thì lúc này chúng ta mới phát hiện được ra là cái biểu tượng của chúng ta nó có bị viền trắng. Thì cái này tôi cũng sẽ nói cho các bạn biết nhé. Nếu trong trường hợp làm online thì các bạn có thể dùng chiêu thức này. Có mấy chiêu thức làm mất cái viền trắng của đối tượng đi bằng cách như sau. Đây ạ, các bạn sẽ nhìn nhé. Tôi sẽ phóng to lên cho các bạn nhìn. Được chưa? Lúc này chúng ta sẽ quay trở lại với cái thuộc tính của đối tượng mặt nạ trên cái ảnh của chúng ta đây. Và để muốn mất viền trắng thì chúng ta sẽ thực hiện một thao tác như sau, là chúng ta sẽ chọn vào chính cái mặt nạ đó và chọn vào filter. Chúng ta chọn vào phần chúng ta chọn vào Other và chúng ta chọn vào minimum. Sau khi chọn minimum xong thì các bạn sẽ nhìn vào đây ạ. Đó, thì các bạn sẽ nhìn thấy là ngay tức là thông số của chúng ta, ví dụ chúng ta đặt về đây thì nó vẫn còn nhá. Ví dụ 0.2 này vẫn còn này, nhưng mà khi mà chúng ta tăng lên này, đấy, chúng ta tăng là 0.4 này. Rồi chúng ta chọn vào tiếp theo này. Đấy, thì cho bạn tăng lên là ngay lập tức cái nét trắng nó sẽ biến mất. Và khi mà nét trắng biến mất thì cái ảnh của chúng ta đã chuẩn rồi. Đấy. Bạn nhìn chưa? Mất rồi. Đấy. Các bạn nhìn không ạ? Alo. Alo. Và cái này thì tôi chỉ áp dụng cho những cái chiêu thức mà khi mà làm cho những sản phẩm online thì có thể chấp nhận được, nhưng một số sản phẩm offline này, in ra thực tế thì tôi ít khi sử dụng cái này. Tôi sẽ phải xử lý theo một kiểu công đoạn khác. Đây ạ, tôi sẽ thu nhỏ lại cho các bạn xem. Nhìn thấy không? Ok, và lúc này chúng ta sẽ không còn một cái viền trắng nữa nhỉ, nhìn chính xác của đối tượng của chúng ta. Rồi, còn cái trường hợp thứ hai nữa là gì ạ? Nếu trong trường hợp mà chúng ta cắt dao, tôi sẽ có được cái mặt nạ rồi, tôi ấn vào Ctrl G. Sau khi Ctrl G xong thì tôi sẽ lập ra một layer mới. Tôi sẽ đổ một cái màu đen như này. Thì để muốn mất cái viền đối tượng này của chúng ta thì người ta cũng có một cái hiệu ứng cho các bạn. Đó là riêng cái ảnh này tôi coi như là khung. Và cái cách xử lý thì nó rất là đơn giản thôi. Ví dụ như là chúng ta muốn làm chọn ở đúng cái màu chỗ này thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ lập ra một layer mới nhé. Layer này là layer màu tô vào. Thì chúng ta dùng phím Y ngắn và chọn đúng cái chỗ màu đó. Sau khi chọn đúng màu đó xong thì các bạn sẽ dùng bút B cho tôi. Và bút B này thì các bạn sẽ thu nhỏ đầu bút lại. Đấy, có nghĩa là khi mà chúng ta sẽ tích vào đây một cái nữa thì chúng ta sẽ thu nhỏ vào đây. Ok, sau khi mà chọn xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái biểu tượng của chúng ta đã có một cái đầu bút và chúng ta tô ra thôi. Chúng ta tô như này. Thì thường thường các bạn sẽ nhìn thấy là khi tô như này thì cái đối tượng màu của chúng ta sẽ bị sao? Bị nem nhem ra ngoài. Và như tôi đã chia sẻ cho các bạn rồi, nem nhem ra ngoài như này thì chúng ta sẽ lấy cái tiêu chí này là cái khung, nên là tôi sẽ cho chui vào bằng lệnh là Ctrl G. Đó, các bạn nhìn chưa? Nó mất hình của chúng ta ngay lập tức. Rồi. Tiếp theo cũng tương tự như vậy, sau khi chọn xong thì bạn nên chọn cho tôi một giá trị đó là color. Color thì nó sẽ được lấy cái giá trị màu. Nhưng vấn đề là chúng ta sẽ chọn đúng cái màu ấy rồi thì chúng ta sẽ chọn màu màu nhỉ. Y ngắn. Chúng ta lại chọn vào biểu tượng làm sao? Chúng ta lại chọn tiếp theo một cái Y ngắn nữa. Đây. Chúng ta sẽ chọn vào đúng cái biểu tượng màu của đối tượng của chúng ta. Đấy nhá. Rồi sau đó thì dùng chính cái layer đó và dùng bút B và chúng ta lại tô tiếp như này. Và với những cái dạng đường thẳng này thì các bạn không còn phải tô như này nữa, bởi vì nó sẽ gấp khúc, thì các bạn chỉ cần tích vào đây và giữ shift, tích vào đây phát tự khắc nó mất. Nhìn chưa? Bởi vì nó đi theo chiều đường thẳng. Tích một cái điểm vào đây và tôi giữ shift tích vào đây. Đó, tôi tích vào chỗ đường cua cong tròn như này thì chắc chắn là chúng ta cứ phải dùng cái vị trí đó là gì? Có thể là dùng bằng tay. Đó, giữ shift tích vào đây một điểm, giữ shift tích vào đây một điểm. Đấy, các bạn nhìn chưa? Và lúc này thì tôi đã tạm thời tôi đã cắt được xong cái hình ảnh của chúng ta rồi. Ok. Nếu mình xong cái này chưa nhỉ? Nhìn thấy cái này chưa? Alo. Alo. Alo alo.
Alo alo. Nghe rồi. Ok. Rồi tiếp theo các bạn sẽ nhìn vào đây, lúc này thì chúng ta sẽ có được cái tiêu chí là cái cắt được cái hình rồi, thì chúng ta sẽ phải tìm một vài cái hình ảnh nữa, nó sẽ có độ khó hơn, thì các bạn có thể tìm những cái hình ảnh để chúng ta đồ nó thành thục hơn. Ví dụ chúng ta sẽ đồ đối tượng, chúng ta sẽ chọn một biểu tượng như sau. Tôi chọn vào download và chúng ta sẽ đồ một cái hình, tôi chọn vào UE, tôi chọn vào biểu tượng thư viện ảnh. Ở trong phần thư viện ảnh thì tôi cũng có một cái ảnh nó khá là cầu kỳ hơn so với đối tượng này. Các bạn có thể chọn vào biểu tượng đó là cái ảnh của chúng ta đó là gì. Rồi chúng ta chọn bông hoa. Và sau khi chọn bông hoa xong thì các bạn sẽ làm sao? Chúng ta sẽ đưa vào Photoshop và chúng ta sẽ kéo đối tượng ra như bình thường. Và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là chúng ta có hình bông hoa rồi thì chúng ta sẽ đồ một cách nào? Chúng ta sẽ phóng to lên, và cũng tương tự như vậy chúng ta đồ bông hoa bằng cách là đoạn này là cong, thì tôi sẽ chọn là pen. Tôi tích vào đây một điểm. Sau đó tôi tìm điểm số 2, thì các bạn nhớ là tìm điểm số 2 đoạn này cong này. Đấy, nó cong theo chiều đường cong, thì tôi tích cái điểm này và kéo theo chiều đường cong, di chuột luôn. Và trong quá trình khi di chuột xong thì các bạn sẽ nhìn thấy nó sẽ xuất hiện hai cái cánh tay đòn, thì chúng ta giữ phím An và chúng ta cắt cánh tay đòn đi. Và chỗ này bẻ theo chiều đường cong, cắt cánh tay đòn, bẻ theo chiều đường cong, cắt cánh tay đòn. Và các bạn lưu ý cho tôi một tí là khi trong quá trình khi mà dùng pen thì nhớ là những cái đối tượng mà nó là hoa là quả thì các bạn có thể nẹm vào một tí như bình thường, nhưng còn chân dung hay là cái gì đó thì chúng ta không được quyền nào đồ cho nó là nẹm vào hình đâu nhá. Các bạn nhìn ra bẻ theo chiều đường cong, cắt cánh tay đòn bằng phím An. Ok, đến phần này thì tôi sẽ cầm và tôi kéo vào đây, và tôi kéo không hết nhé các bạn nhìn nhận. Và đoạn này có những đoạn này tôi sẽ cắt cánh đòn, nhưng có những đoạn tôi không cắt cánh tay đòn, bởi vì nếu trong trường hợp này mà bạn cắt cánh tay đòn thì nó sẽ gây ra một trường hợp như sau, là các bạn sẽ đường cong của bạn sẽ không mượt nha. Tùy theo tính chất đây, tôi sẽ cầm điểm này tôi bẻ cong theo chiều đường cong, tôi lại cắt cánh tay đòn. Đoạn này thì cần phải cắt này. Ok, và tiếp theo chúng ta sẽ cầm điểm này và chúng ta lại bẻ cong theo chiều đường cong, và chúng ta lại kéo theo chiều đường cong như bình thường. Ok, chúng ta tiếp tục, chúng ta chọn vào đây. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ tìm vào đề điểm này và chúng ta bẻ theo chiều đường cong, cắt cánh tay đòn, và chúng ta kéo theo chiều đường cong và cắt cánh đòn như bình thường. Ok. Rồi tiếp theo các bạn sẽ đi đến đây và cho tôi là cắt cánh tay đòn cho tôi. Và tiếp theo chúng ta sẽ chọn vào điểm này, chúng ta chọn vào cắt cánh tay đòn. Rồi tiếp theo các bạn sẽ tìm điểm này và chọn vào cắt cánh tay đòn. Lúc này chúng ta sẽ thấy rằng là bên này của chúng ta đang thiếu, thì chúng ta giữ shift chúng ta kéo sang bên này, giữ shift này cho nó thẳng hàng nhé. Các bạn có thể chọn vào đây thẳng hàng. Đấy, đi đường thẳng, đoạn này theo chiều đường cong, cắt cánh tay đòn. Cũng tương tự như vậy chúng ta sẽ tích vào đây, chúng ta tích vào đây. Và lúc này chúng ta sẽ đẩy lên phần phía trên nhé, các bạn nhìn tích vào đây cho tôi. Đó, và sau tích vào đây thì chúng ta tích vào đây nữa, thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã chọn xong được cái biểu tượng hình của chúng ta rồi, thì chúng ta ấn vào Ctrl Enter. Ấn vào Ctrl Enter là biến đường pen trở thành vùng chọn. Và sau khi trở thành vùng chọn xong thì bạn này tương tự như vậy, một là tích vào mặt nạ, hai là ấn vào Ctrl G thì nó sẽ nhân bản trong vùng chọn của các bạn. Bạn tích vào đây cho tôi thì ngay lập tức tôi đã có một cái hình bông hoa tôi đã cắt xong rồi. Đó, các bạn nhìn chưa? Rồi Ctrl O. Chúng ta cũng tương tự như vậy, thì nó sẽ có những cái hình ảnh mà chúng ta sẽ phải cắt nhân vật của chúng ta. Các bạn có thể chọn vào phần download. Ở trong phần download thì các bạn sẽ nhìn thấy là chúng ta sẽ có rất nhiều loại ảnh khác nhau. Ví dụ như là chúng ta có một cái ảnh như thế này. Tùy từng trường hợp mà chúng ta sẽ phải đưa ảnh vào nhá. Đấy các bạn nhìn chưa? Ví dụ đây là một cái hình ảnh, và cái hình ảnh thì của chúng ta thì làm thế nào để chúng ta có thể là làm cái bố cục được cho nó đẹp. Thì cái này thì các bạn sẽ nhìn thấy là chúng ta sẽ phải mất một cái đoạn nữa là chúng ta cắt những sợi lông này. Và tất nhiên những sợi lông này thì chúng ta sẽ có những cái phương pháp khác, chứ không phải dùng cái phương pháp dùng pen được. Bởi vì dùng pen này nhưng người ta lại có những cái bố cục rất thông minh làm cho cái này, và làm cho người ta lười rất là nhiều. Thì bạn nhìn vào đây cho tôi.
Lúc này thì tôi sẽ chọn cho các bạn xem một cái sản phẩm như sau, là cái hình của chúng ta nó có thể tạo ra một phương pháp là cắt trong và cắt ngoài. Nghĩa là sao? Lúc này tôi sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl A, chọn hết, Ctrl C là copy. Sau khi sang thì bây giờ thì chúng ta sẽ đẩy sang bên cái file thiết kế của chúng ta là Ctrl V trong trường hợp này. Thì Ctrl T nhé, chúng ta thu nhỏ lại. Đó, khi thu nhỏ lại như này. Trước khi mà thu nhỏ lại xong như này thì tôi sẽ đặt đúng bằng cái hình này rồi. Thì lúc này bây giờ cái công cụ hình của chúng ta thì tôi sẽ dùng cái hình tròn. Các bạn có thể vẽ một cái đối tượng nào, có thể là vẽ qua người nó như thế này, đặt người như này. Đấy, các bạn nhìn nhé. Tại vì tôi quảng cáo thì tôi sẽ đặt như này. Đấy, đặt như này. Tại sao đặt như này? Bởi vì là tôi muốn rằng là nếu mà tôi ấn vào mặt nạ thì cái phần này là phần giữ nguyên. Các bạn nhớ nha, phần giữ nguyên. Và tại sao phần giữ nguyên? Bởi vì chỗ này nó có một cái trên áo của nó có những sợi lông thì tôi không cắt, tôi để dụng để cho nó chui vào luôn, đỡ phải nè, được không? Tôi tích vào đây. Đấy, các bạn có nhìn cái hình này của tôi chưa? Alo, alo. Thấy thầy ơi. Rồi, sau khi đã có hình này xong thì bắt đầu tôi sẽ chọn cái ảnh này và bắt đầu tôi thực hiện thao tác là tôi ấn vào Ctrl G nhé, Ctrl G này. Thì cái biểu tượng này thì các bạn nhớ cho tôi là trước khi Ctrl G thì đây, tôi sẽ nhân thành hai bản nhé. Tôi nhân cái ảnh này làm hai bản cho các bạn là Ctrl G. Hai cái này trùng khít nhau về vị trí, cùng đúng vị trí, độ to nhỏ giống hệt nhau. Nhưng cái mắt này tôi sẽ tắt cái mắt đi, và cái này thì tôi bắt đầu tôi mới vẽ này. Thì như này thì làm cho các bạn dễ hiểu hơn này. Ok, chúng ta sẽ đặt vào đây. Sau khi đặt đây thì các bạn có thể đặt như thế này, tùy theo tính chất của các bạn nhé. Đấy, các bạn có thể đặt theo tính chất này, tùy theo bên này hay bên trái bên phải chúng ta đặt nha. Và sau khi làm xong thì tôi sẽ tạo ra một cái mặt nạ cho các bạn bằng cách kích vào đây, thì ngay tức cái ảnh chúng ta biến mất. Lý do lúc này nó sẽ giữ lại cái phần bên trong, còn bên ngoài sẽ biến mất. Lúc này thì tôi sẽ bật cái ảnh số 2 lên, và cái ảnh số 2 này tôi giảm opacity để cho các bạn nhìn. Ok, tôi sẽ chọn ảnh số 2 giảm đi. Đó, thì các bạn có nhìn thấy cái màu mờ này của tôi không ạ? Đó. Ok, vậy thì những cái phần nào thừa ra bên ngoài thì các bạn mới dùng cái thủ pháp là dùng pen, bởi vì lúc này thì chúng ta sử dụng pen rất là dễ dàng. Bạn có thể đặt pen ở đây cũng được, bạn có thể đặt pen ở đây cũng được, nhưng tóm lại là cái phần dao ra ngoài như này này, bắt để tìm minh đồ chính xác, tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm. Và lúc này chúng ta sẽ phóng to lên và bắt đầu đồ, ví dụ đây là chân dung, tôi sẽ đồ như này. Giữ phím ma, cắt cánh tay đòn, cánh tay đòn. Ok. Tiếp theo chúng ta sẽ chọn vào đây và chúng ta sẽ chọn vào cắt cánh tay đòn. Ok, chúng ta sẽ tích vào đây và chúng ta sẽ đổ theo cắt cánh tay đòn. Rồi chúng ta sẽ tích vào đây, chúng ta sẽ đổ đi theo cái cánh tay đòn. Đấy, đi theo mày rồi đi theo ủ mày. Ok, tích vào đây một điểm. Rồi, bẻ cong theo chiều của đường cong, cua vào đây luôn. Bẻ cong theo chiều đường cong, cua vào đây luôn. Bẻ cong theo chiều đường cong và cua vào đây luôn. Đấy, thì chỗ này nó đơn giản thì chúng ta cứ đi theo hình thôi. Đấy, đoạn này thì tôi sẽ cua sang đây một tẹo. Đấy, bạn nhìn cho, và lúc này tôi sẽ cầm cái điểm này và tôi sẽ hợp thức hóa đoạn này đi một tí. Đó, được chưa? Rồi, bạn cua đến đây cho tôi và tiếp tục tôi sẽ cua theo chiều đường cong. Rồi, cua theo chiều đường cong, cắt cánh tay đòn. Cua theo chiều đường cong và cắt cánh tay đòn. Có nghĩa là những cái phần nào mà cứ thừa ra bên ngoài thì tôi sẽ làm cái thao tác như thế này. Rồi, sau khi đã làm xong tôi ấn vào đây. Và lúc này tôi sẽ đồ được cái phần thừa rồi thì tôi ấn vào Ctrl Enter. Sau khi ấn vào Ctrl Enter xong thì các bạn sẽ làm ra một cái thao tác rất là đơn giản là tôi sẽ tạo ra mặt nạ của thằng thứ hai. Tôi chỉ cần ấn vào đây này. Và sau khi tích vào đây xong thì cái hình này của tôi đang opacity là 51%, tôi kéo 100% lên. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đang dùng một cái phong cách về cái phương pháp dành cho pen. Nhưng nó lại có giá trị hiệu quả, tôi chọn cả hai luôn, tôi kéo xuống nhá, V này. Ok, các bạn có nhìn thấy này của tôi chưa ạ? Alo? Với cái này thì các bạn sẽ dùng những cái phương pháp nhấn nhé này, chỗ này chúng ta sẽ vẽ một cái miếng màu ở chỗ này. Tôi đập ra một layer mới. Và tôi sẽ chọn cho nó một cái màu tên là cam chẳng hạn, ví dụ như tôi chọn màu cam đây. Đây, đen đây.
Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái phần đồ họa 2D của chúng ta nó sẽ rất là bắt mắt. Chúng ta sẽ kéo ở đây một tí nữa là ở đây nó sẽ có một cái trường hợp nhỏ bên ngoài, và tôi sẽ lập ra một layer mới, tôi là đồ bằng Andente. Các bạn có nhìn thấy hình này của tôi chưa? Đấy thì với cái cách tạo hình thì người ta có trong và ngoài, thì theo phương pháp này thì nó sẽ rất là nhàn cho cái việc là mình không nhất thiết phải đồ hết toàn bộ người nữa, mà mình sẽ cho cái phần khó nhất là nằm trong, và cái phần dễ nhất thì mình sẽ cho ra bên ngoài. Như vậy thì chúng ta sẽ làm rất là nhiều kiểu khác nhau. Ok, chúng ta cũng tương tự như vậy với cái tiêu chí tiếp theo. Chúng ta sẽ xóa đi, chúng ta sẽ xóa đi. Chúng ta sẽ xóa đi, chúng ta sẽ xóa đi. Ctrl O. Trong cái phần này thì các bạn sẽ chọn đến ổ D cho tôi và chọn vào thư viện hành. Các bạn nhớ nhé, chúng ta sẽ chọn vào phần thư viện hành. Và chúng ta có tư liệu đồ họa, chúng ta sẽ có một cái biểu tượng tên là giày. Chúng ta sẽ có một cái giày nam, giày thể thao, giày nam, giày nữ, giày thể thao nam. Đấy, nó có rất nhiều những yếu tố như này. Thì bạn có thể chọn người. Đấy, người của chúng ta nó có thể như này, và chúng ta có thể dùng những cái cách thức để làm thiết kế của chúng ta nó đẹp hơn. Ví dụ cũng tương tự như vậy thì có những cái đoạn như này. Ok, Ctrl A, Ctrl C. Sau đó thì sang file thiết kế rồi. Đây ạ. Chúng ta tạo hình thì nó có rất nhiều kiểu, nhưng mà đây là mới chỉ làm quen là cấp độ cơ bản của cái công cụ pen của chúng ta thôi. Chúng ta cứ đồ hình như bình thường. Đây. Sau khi đã chọn xong cái biểu tượng như này thì chúng ta sẽ đặt một cái vị trí như này nhá. Các bạn bây giờ có hai sự lựa chọn. Một là bạn sẽ vẽ một cái biểu tượng về pen. Pen của chúng ta nó có thể như thế này. Chúng ta tích vào đây một điểm. Đây, tôi sẽ tích vào đây một điểm. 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 Ok, trong quá trình khi mà làm xong thì tôi ấn vào Ctrl Enter là biến đường pen trở thành vùng chọn. Nhưng mà trước khi vùng chọn này các bạn nhìn chưa, thì cái hình này các bạn có thể nhân bản làm 2. Sau đó bạn mới ấn vào Ctrl Enter. Thì lúc này cái biểu tượng phía trên thì tôi tạm thời tôi có thể chọn là tắt mắt phía trên thì giống như bình thường. Tôi cũng chọn cái này và tạo ra mặt nạ. Sau khi tạo mặt nạ xong thì tôi sẽ bật cái ảnh này lên và tôi sẽ giảm độ opacity của nó đi bằng 50%. Và lúc này theo thao tác thì lúc này chúng ta sẽ dùng cái giải pháp như sau. Một, bạn muốn là cái tay nó ra bên ngoài. Đây thì chúng ta sẽ đồ mỗi cái phần tay thôi. Thì như vậy thì chúng ta sẽ nhàn nó rất nhiều. Chúng ta tích vào đây một điểm, chọn vào đây là để theo chiều đường cong. Dự án cắt cánh tay đòn, chọn này cong tôi sẽ kéo vào đây. Đấy, cái này thì có rất nhiều phương pháp mà đã được quảng cáo cho LCD, màn hình LCD rồi quảng cáo cho tủ lạnh. Đấy, chúng ta sẽ bẻ cong theo chiều đường cong, giữ phím man cắt cánh tay đòn. Chúng ta sẽ bẻ theo chiều đường cong cắt cánh đòn. Mình nhớ một điều rằng cái này mà chúng ta dùng pháo hoa thì đôi lúc nó sẽ có thể là bị vỡ hình và nó không được sắc nét, và khi in ấn ra bên ngoài các bạn sẽ gặp một vấn đề này. Nên tóm lại này, chúng ta sẽ phải mất công trong cái chuyện này, chúng ta sẽ phải đồ và cắt hình. Ok, chúng ta sẽ tích vào đây. Chúng ta sẽ tích vào đây. Ok, chúng ta sẽ tích vào đây, chúng ta bẻ cong theo chiều đường cong. Rồi, ok, chúng ta sẽ cầm chúng ta bẻ cong theo chiều đường cong. Đấy, ngón tay vất vả chưa? Nhưng mà nếu mà chúng ta chọn tất cả những cái mà vừa rồi tôi vừa đổ xong thì có phải là cả người thì có thể vất vả hơn nhiều. Nhưng mà chúng ta làm như này thì chúng ta chỉ vất vả đoạn này thôi. Đấy, chúng ta bẻ cong theo chiều đường cong và chúng ta lại cắt cánh tay đòn như bình thường. Nhá, ok, chúng ta tích vào đây. Đó, chúng ta tích vào đây, chúng ta sẽ tích vào đây. Đấy, riêng cái phần này thì chúng ta sẽ bẻ cong theo chiều đường cong. Đấy, các bạn nhìn chưa? Và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của chúng ta nó sẽ đi đến đâu. Nó sẽ đi đến phần nào mà chúng ta mong muốn đấy. Cái phần này là chúng ta muốn nó xuất hiện. Và xuất hiện cái này thì nó sẽ xuất hiện cả bàn tay hay như thế nào đó. Thì các bạn nhìn này, phóng to cho tôi, phóng to này. Và chúng ta sẽ Ctrl cộng phóng to và chúng ta đi đến đây. Ok, chúng ta sẽ đi đến đây.
Đến đây thì chúng ta lại đi vào mặt của đối tượng của chúng ta và bắt đầu chúng ta lại đi tiếp tục đến phần này. Đấy, chúng ta bẻ cong theo chiều đường cong. Có những đoạn nào các bạn sẽ phải phóng to lên để vào đồ, nó sẽ rất mất thời gian, nhưng mà trong cái câu chuyện này chúng ta sẽ phải luyện rất là chắc cái vấn đề về bố cục, nên là chúng ta sẽ những cái hình này không được phép nẹm hình nữa nhé, bởi vì sau này các bạn còn làm CV xin việc, nên tóm lại phải làm kỹ, mình làm có ý luôn nhá. Rồi ok, chúng ta sẽ kéo ông đây, chúng ta sẽ kéo ông đây, tôi sẽ kéo ông đây. Đấy, thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái phần nào ra ngoài thì thoải mái đi, không cần thiết phải ấn vào chính xác đâu. Đấy, lúc này tôi ấn vào Ctrl Enter. Sau khi ấn vào Ctrl Enter xong thì tôi sẽ làm một cái giải pháp là cho cái hình phía trên tôi sẽ tạo ra mặt nạ cho nó, và lúc này thì cái hình của chúng ta sẽ tăng 100% lên. Lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái chân dung của chúng ta là vừa đứng vào trong và vừa đứng ra ngoài. Các bạn có nhìn thấy hình này của tôi không ạ? Alo? Ủa? Ok. Và tất nhiên là những cái hình này của các bạn thì các bạn chỉ cần chọn vào pen cho tôi. Lúc này tôi sẽ vẽ, nhưng pen lúc này thì áp dụng thêm cả sáp nữa để làm gì? Chúng ta tạo ra một cái chiều hướng. Ví dụ tôi tích vào đây một điểm, tôi sẽ tích vào đây một điểm. Nhìn chưa? Tôi sẽ tích vào đây một điểm này, nhìn chưa? Sau khi đã lựa chọn xong thì tôi sẽ thoát lệnh. Và tất nhiên là cái công cụ pen này của tôi thì tôi không muốn nó có màu nên tôi sẽ làm mất màu. Và phần thứ hai, đường viền thì tôi sẽ chọn cho nó một cái công cụ là tôi chỉ vào một cái màu, tôi chỉ vào màu xanh như này. Ok. Và cái màu xanh này của các bạn này hơi to thì tôi sẽ chọn cho xuống 5, và lúc này tôi thoát lệnh đi thì tôi có được một cái đường nét này. Cái đường nét mà nếu mà nó chưa được chính xác thì bạn có thể giữ phím Ctrl, bạn tích vào đây cho tôi, bạn có thể điều chỉnh nó xuống nhé, phím Ctrl này. Đấy, thấy chưa? Vẫn điều chỉnh được như bình thường. Và cái biểu tượng này thì tôi gõ vào đây là 50%. Được chưa? Ok. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy đây là một cái biểu tượng của tôi, và cái này của tôi thì nó sẽ phải xuống dưới cái này. Tôi cho xuống Ctrl ngoặc ngồi tay trái. Đó, các bạn nhìn cái nét tôi chưa? Đấy, để tạo ra cái bản thiết kế của chúng ta nó có nhiều kiểu thì người ta có thể dùng pen theo cái kiểu như thế này. Vậy thì cái tạo hình nó là bằng cách nào? Thì các bạn nhớ là chắc chắn khi đến phần pen của chúng ta nó sẽ gồm hai loại tạo hình về bố cục. Đó là bố cục về dạng đường thẳng và bố cục về dạng đường cong. Thì hôm nay tôi đang nói về đường cong rồi, tôi sẽ nói cho các bạn luôn bằng đường cong như sau. Đường cong thứ nhất là đường cong đơn. Đường cong đơn có nghĩa là gì? Khi mà các bạn tạo hình thì các bạn sẽ nhớ là các bạn sẽ phải chọn là pen dạng sát, như tôi đã chia sẻ cho các bạn. Thì các bạn tích vào đây một điểm cho tôi. Và tất nhiên là trong quá trình khi tạo ra một bố cục thì phải nhớ là ở đây nó có view và nó có phần là GUI và nó có new GUI layout. Đó. Tại sao lại có phần này? Thì bởi vì là khi bạn tích vào đây cho tôi một cái thì lúc này nó sẽ chia ra 3 cấp độ cho các bạn. Bạn muốn chọn bao nhiêu phần trăm? Đó. Bạn muốn tăng giá trị này lên là số 4 hay số 5 hay số 6? Được chưa? Ví dụ bạn chọn là 1, 2, 3, 4, 5, 6 đến 6 phần. Bạn muốn 2/3 thì bạn sẽ chọn vào, bằng 1/3 thì bạn sẽ chọn vào, đến tùy theo tính chất của các bạn thôi nha. Ấn ok. Sau khi đã chọn xong thì các bạn sẽ nhớ là 1, 2, 3, 4 và đây chính là số 4, và chúng ta có thể tích ở đây một điểm. Chúng ta sẽ bẻ cong theo chiều đường cong. Từ đây đến đây, tôi sẽ bẻ cong nhìn, tôi đặt vào đây. Đó, các bạn nhìn thấy không? Và lúc này tôi sẽ thắng trực tiếp đây. Và sau khi làm xong thì tôi sẽ chọn vào đây xong. Và lúc này thì tôi sẽ chọn vào công cụ pen và tôi làm mất cái viền của nó đi. Đây chỉ là đường cong thôi, và đây là gọi là đường cong đơn. Và đã nói về đường cong đơn, sau khi tôi chọn xong cái này rồi thì đường cong đơn nó sẽ không bao giờ tốt bằng hình tròn được, bởi vì hình tròn nó tạo ra một đường cong đơn hoàn mỹ nhất. Bởi vì tất cả đường cong của nó sẽ có độ no, có nghĩa là được cong trơn, mịn, xong đủ sức căng, không bị thừa thiếu chỗ nào. Đó. Rồi vậy thì với cái giá trị mà khi mà chúng ta đã chọn xong như này thì chúng ta sẽ tạo hình bằng công cụ pen, và chúng ta lại tiếp tục chọn vào đây một điểm nữa, và chúng ta chọn vào điểm số 2 tương tự như vậy. Và nhớ một điều rằng khi tạo ra công cụ pen thì các bạn nhớ cho tôi là tôi lại tiếp tục tôi chọn vào đây một điểm, tôi lại chọn vào đây một điểm, tôi lại chọn vào đây một điểm. Lúc này cái biểu tượng này của các bạn thì các bạn lại chọn vào công cụ pen cho tôi và lại làm mất hình màu. Cái này thì các bạn có thể chọn cho tôi một cái màu bằng opacity bằng 50%. Tại sao lại khi mà vẽ hình cái này thì có rất nhiều bạn là chưa bao giờ cân nhắc cái này, vẽ rất là bản năng. Thì các bạn nhớ cho tôi là cái đoạn này là khoảng cách từ đến đây là nhỏ, xong đến vừa đến to thì tôi sẽ giữ phím Ctrl, cố gắng làm sao tập luyện những cái giá trị cơ bản đầu tiên như này. Đó, và chúng ta giữ phím Ctrl và chúng ta bẻ cong xuống nha.
Đó, thế được một cái rồi. Bây giờ tiếp tục chúng ta sẽ dứt lệnh. Rồi, bây giờ sau khi dứt lệnh xong thì các bạn sẽ thu nhỏ lại cái hình này của chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ có một cái vị trí nữa là chúng ta sẽ tích vào đây. Ok, chúng ta lại chọn vào công cụ pen và tiếp tục chúng ta sẽ chọn vào dạng số 3, tôi tích vào đây một điểm nữa. Tôi tích vào đây một điểm nữa và tôi vẽ cong này để tôi tính độ to nhỏ. Đầu tiên thì chúng ta phải đạt ổn định đã. Mà đã là ổn định thì nó phải chuyển độ, nó phải rất là chuẩn chỉnh. Chúng ta chọn vào số 3. Và tất nhiên là sau khi ấn vào số 3 thì là opacity bằng 30% thì các bạn sẽ nhìn thấy đường chuyển động của chúng ta nó sẽ chuyển từ to, vừa và bé. Với cái đường này thì các bạn hãy chọn được pen, mà tôi chưa thích được nó thì tôi giữ phím Ctrl tôi tích vào đây. Tôi cầm với tôi kéo. Nó làm sao để cho nó đẹp nhất, nó có đầy đủ tính chất của chúng ta thì chúng ta mới xong được. Đấy, các bạn nhìn nhá. Chuyển độ của chúng ta là qua pen nó phải như này. Sắc nét. Và tất nhiên để muốn tạo ra một sự khác biệt nữa thì các bạn có thể chọn một cái ngược lại là pen của chúng ta tích vào đây một điểm. Chúng ta sẽ tích vào đường này một điểm. Nhớ nhé, chúng ta vẽ cong ngược lại như này. Trong quy trình khi vẽ cong ngược lại như này thì đây là cũng chỉ là cách tạo hình nha. Chúng giữ phím Man và tôi tích vào đây. Và lúc này cái điểm khó nhất của người đồ hình là gì? Chúng ta vẽ vào đây và cái đường cong này của chúng ta giữ phím Ctrl chúng ta kéo vào đây. Nhớ là khi kéo thì phải nhớ nhá. Này bạn nhìn này, tôi sẽ chọn ở đây. Cái hình này tôi sẽ kéo lên đây và tôi sẽ cầm tôi kéo vào đây. Đấy, cái đường khe hở của chúng ta nó sẽ đập nha. Và tôi sẽ kéo một cái miếng vào đây. Cái hình này nó sẽ có một cái màu nó sẽ đậm hơn cho các bạn bằng cách tôi chọn vào màu và tôi chọn nó đậm hơn đấy. Được chưa? Rồi, và cái hình này xong thì khi mà các bạn chọn vào dạng sáp xong thì các bạn nhìn thấy cái đối tượng này tôi đang ở phía dưới, tôi chọn lên trên tất cả thì các bạn sẽ nhìn hình này của tôi chưa? Pen. Tôi sẽ làm cho nó mất viền đi. Và tôi để một cái màu như này thì các bạn sẽ nhìn này, cái khe hở này. Ngay cả cái khe hở này các bạn sẽ nhìn lên, tôi có đồ lại nó phải rất là thẳng tắp. Cái khoảng cách khe hở của nó rất là đều và mượt như này. Để lúc này chúng ta sẽ kéo vào đây thì lúc là chúng ta tạo ra một cái khung hình cho thiết kế bằng cái công cụ pen của chúng ta ở dưới dạng đó là đường cong đơn. Nhưng đường cong đơn thì nó sẽ không phát huy mạnh bằng giá trị chúng ta dùng bằng hình tròn. Hình tròn nó sẽ đứng số 1 luôn cho các bạn. Đấy. Cũng tương tự như vậy, có những người thì chúng ta cũng có thể luyện, nhưng cái này không thể rườm rà và phức tạp được. Những đường khung này rườm rà không được. Và những đường khung ảnh này thì thường thường nó sẽ mảnh thôi và nó không có lấn át được hình chính, nó chỉ tôn giá trị sản phẩm chúng ta lên thôi. Và các bạn, tôi thấy rằng là khi thiết kế, có rất nhiều bạn khi thiết kế thì không bao giờ có tính trang trí. Trang trí nghĩa sao? Khi làm cho phụ nữ. Tại vì là trong cái giá trị mà các bạn thấy là trên thị trường hiện tại bây giờ này, giá trị những cái sản phẩm cho phụ nữ còn rất là nhiều kinh khủng và vẫn đang chạy một cách rất là nhiều như vậy. Thì chúng ta sẽ phải làm cho nó đẹp lên. Đó, và chúng ta sẽ chọn vào pen, và cái này thì tôi lại chọn vào pen tiếp theo, tôi tích vào đây một điểm. Tôi tích vào đây một điểm. Và tôi vẽ cong thì trong quá trình khi vẽ cong nó có thể bị sai số thì tôi sẽ chọn đầu tiên cứ mất màu đã. Thứ hai, cái màu này của đối tượng của chúng ta thì tôi sẽ chọn một cái màu đậm ra. Sau khi chọn màu đậm xong thì tôi sẽ gõ về số 3 ra. Đấy. Sau khi chọn số 3 xong bắt đầu tôi mới uốn nắn bằng phím là giữ phím Ctrl và tôi kéo vào đây. Đấy, các bạn có nhìn không? Và sau khi tôi kéo ưng ý rồi tôi giữ phím Man và cắt cánh tay đỏ. Đó, thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái biểu tượng này hình của chúng ta nó sẽ làm sao? Nó sẽ được như này. Và cái đường này thì các bạn nhớ cho tôi là cái vị trí số 5 này của chúng ta nó đây này. Đây, nhìn thấy hình chưa? Đó, chúng ta có thể chọn là pen. Và trong quá trình khi mà các bạn pen như này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình của chúng ta thì chúng ta có thể vẽ một cái biểu tượng chấm tròn ở chỗ này để có thể tạo ra hình thức trang trí, lập ra một layer mới và chọn những cái màu, đủ màu thôi. Thì các bạn sẽ nhìn thấy đây, chính là tôi tạo hình này, các bạn nhìn này, vẽ một cách cực kỳ chính xác, những cái khe hở nét vàng nhỏ này, vẽ như này. Tại sao lại bảo vẽ được như này thì tất nhiên phải luyện thôi, chả có lý do kìa. Pen và chúng ta lại tiếp tục chọn một phương án tiếp theo thứ hai, bạn tích vào đây, nó gọi là nét mảng thì chúng ta sẽ có nhịp điệu là đây, từ đây đến đây nó sẽ làm sao rất là cơ bản nhé, nhưng nó sẽ khiến cho cái sản phẩm của bạn trông nó điệu đà hơn rất là nhiều và nó có tính trang trí. Và tôi đã nói cho bạn biết tính trang trí cực kỳ quan trọng trong việc thiết kế cho những khách hàng của chúng ta. Chúng ta chọn vào đây là số 2. Và tiếp theo nữa thì tôi sẽ chọn một cái màu thôi. Và cái màu sau thì tôi sẽ chọn vào đây, giữ phím Man, tôi cắt cánh tay đỏ. Ok, đã xong.
Cũng tương tự như vậy, tôi chuột phải chọn vào vị trí là của cái name 19 là đoạn tròn này, tôi giữ phím Alt tôi copy xuống đây nữa thì tôi sẽ có hình số 2. Và các bạn nhìn thấy cái đường chuyển động của tôi nó sẽ cực kỳ mượt mà. Đây, cùng là một chuyển động thôi. Và cái thứ ba của chúng ta là sẽ là cũng tương tự như vậy. Chúng ta sẽ chọn vào pen và tôi tích vào đây một điểm. Tôi tích vào đây một điểm nữa, tích vào đây. Bẻ cong theo chiều đường cong. Trong quá trình khi bẻ cong theo chiều đường cong thì bạn sẽ làm mất màu cho tôi. Bước số 2 là bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu. Thứ ba là bạn sẽ gõ vào đây là số 2. Sau đó giữ phím Alt và cắt cánh tay đọt. Lúc này thì sau khi làm xong thì tôi lại chuột phải chọn vào cái name một copy và giữ phím Alt tôi kéo ở đây thì đây các bạn sẽ nhìn thấy nó có to vừa bé, nó có nhịp điệu ngắn dài trung bình thấp. Đó thì các bạn có nhìn thấy một cái hình tạo hình của chúng ta nó bắt buộc nó phải như thế này, và còn phần còn lại màu trắng sẽ là dành cho việc dùng text của các bạn rồi. Còn cái phần phía trên của các bạn thì bạn có thể dùng một cái biểu tượng, đây là một cái hình. Chuột phải chọn vào Shape số 2. Chuột phải chọn vào Shape 1 thì cái Shape 1 này của bạn nhé, nhìn thấy chưa? Thì đáng nhẽ nhá, nhìn này. Nó phải nằm đâu? Nó phải nằm trên đúng không? Nên tôi sẽ chọn vào Ctrl ngoặc vuông bên tay phải này. Đó, thấy chưa? Xuống dưới mặt đất đây. Với cái này xong thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl. Tất nhiên cái trường hợp này nó sẽ không hợp với những sản phẩm như là đồ ăn được, nhưng tôi chia sẻ cho các bạn biết lấy nhanh thôi. Những cái sản phẩm về đồ ăn này chúng ta nó sẽ có như này. Ok, hoặc là chúng ta sẽ có một cái hình ảnh của cô gái đang ngồi trong siêu thị ăn uống gì đấy. Đấy, các bạn có thể chọn vào một cái hình ảnh như thế này. Đó, open. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế của các bạn thì bạn chuột phải chọn chính cái Shape rồi. Ctrl V thôi. Lúc này các bạn chỉ cần chọn vào Ctrl Alt G của chúng ta thì nó sẽ đưa ra cái biểu tượng này cho các bạn. Ok, cả lớp mình nhìn thế này chưa ạ? Alo. Có nghĩa là cái khung hình của các bạn sẽ phải xử lý một cách rất là dễ dàng, làm như thế này thì nó mới ra được tính chất. Và tất nhiên là sau khi học sâu thì cái này các bạn sẽ phải xử lý thêm công đoạn nữa là phần background đằng sau. Background đằng sau thì các bạn sẽ phải cần xử lý qua rất nhiều công đoạn. Nhìn này, các bạn nhìn không? Nó nhộn như thế này mà không xử lý thì cái phần nhân vật chính của chúng ta làm sao nổi được, đúng không ạ? Thì các bạn có nhiều kiểu để làm nhá. Ví dụ một cái cách mà thông dụng bình thường thì các bạn có thể làm như này cho tôi, tạo ra đây mới, dùng phím Y ngắn và chỉ vào đây vị trí là một màu đậm. Sau khi màu đậm xong thì bạn dùng bút B cho tôi và với cái cường độ là follow rơi tầm khoảng 10. Và lúc này thì tô thôi. Bạn có thể cho nó to ra, bạn tô như này này. Đấy, để nó tối dần. Tất nhiên cái này nó sẽ mất thời gian nhé, nó sẽ không đây nó sẽ mất thời gian đấy để nó dìm được cái màu đỏ này của các bạn đi này, nhìn thấy chưa? Thì cái nhân vật chính của các bạn nó sẽ được nổi lên trên cái nền chính, được chưa? Rồi phần thứ hai, những chỗ này thì cũng tương tự như vậy, Y ngắn tôi chọn là tích vào đây và B chúng ta sẽ tô vào đây. Tô càng nhiều thì cái này nó sẽ càng trầm đi, nó sẽ gần với nền của các bạn. Đấy, có những giai đoạn mà tôi thật cho bạn biết là phải xử lý từng công đoạn một thì cái ảnh của chúng ta nó mới sắc nét và nó có trước sau chính phủ được, chứ không phải một phát là chúng ta ăn ngay đâu ạ. Nhìn chưa? Đấy, các bạn nhìn trước sau này. Ok, các bạn có nhìn cái này của tôi vừa xử lý chưa? Đấy, thì có nghĩa là khi mình làm về thiết kế thì chắc chắn là sẽ liên quan cái này. Rồi tiếp theo, bây giờ chúng ta sẽ cũng có một cái cách tạo hình tiếp theo nữa là chúng ta sẽ chọn xuống dưới. Lúc này chúng ta sẽ chọn vào công cụ pen và chúng ta có thể tạo ra một sự điệu cho thiết kế bằng cách là chúng ta tích vào đây một điểm. Chúng ta sẽ tích vào đây một điểm, bẻ cong theo chiều đường cong. Và tất nhiên là khi mà bẻ cong theo chiều đường cong như này thì các bạn sẽ đi xuống đây là đường cong này. Và tiếp theo chúng ta sẽ kéo như này thì chúng ta sẽ đi vòng như này. Đó, các bạn nhìn chưa? Và tất nhiên là khi đi lên nó sẽ được nha. Ok, và sau khi đã làm xong này thì bạn giữ phím Ctrl cho tôi, bạn tích vào đây và cái cánh tay đòn chúng ta sẽ bẻ cong nó cho nó phù hợp. Và sau khi bẻ cong phù hợp thì giữ phím Ctrl này chúng ta tích bên này. Đó, sau khi làm xong thì bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ làm mất viền của đối tượng đi. Ở lúc này đây là một cái đường mà chuyển động của tôi. Với cái đường chuyển động này thì bạn sẽ giữ phím Ctrl, bạn tích vào đây cho tôi một điểm nhé, nhìn nhận. Và cái đường chuyển động này thì các bạn sẽ phải nhớ là tôi tích vào Ctrl và cái bẻ cong nha, để làm sao cho nó đẹp nhất, trơn nhất có thể. Được chưa? Rồi sau khi làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ chọn vào đây, thì đây là cái hình đầu tiên của chúng ta làm về khung hình.
Với khung hình này thì các bạn có thể lại chọn vào pen, chúng ta tiếp tục chọn vào giá trị số 2, tôi tích vào đây 1 điểm. Chúng ta sẽ tích vào đây 1 điểm. Luôn luôn phải có đoạn to vừa nhỏ, và đây là một giá trị về luyện tay. Đó, sau đó thì các bạn xem sao, giữ phím Ctrl và chúng ta kéo ở đây. Chúng ta kéo xuống đây. Ở trong quy trình khi kéo thì các bạn nhớ cho tôi là tôi tích vào đây một cái nữa thì tôi kéo vào đây. Ok, tôi sẽ cầm vào đây, tôi kéo ở đây là điểm nhỏ hơn và tôi sẽ kéo vào đây vòng lên trên. Sau khi làm xong thì tôi sẽ tích lên điểm này và tích cái điểm này và tôi tích điểm này. Sau khi tích xong nhớ một điều rằng tôi lại làm mất viền của đối tượng. Và cũng tương tự như vậy tôi ấn vào số 5. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái đường chuyển động của chúng ta là 50% mà chúng ta chọn vào pen và chúng ta tích vào đây. Đường chuyển động chúng ta chưa mượt mà thì chúng ta phải chỉnh lại để nó mượt mà nhất. Đường chuyển động chúng ta chưa mượt mà lắm thì chúng ta sẽ phải chỉnh lại để cho nó mượt mà nhất có thể. Đó. Và chúng ta sẽ dứt thoát lệnh. Đấy. Một đường chuyển động của chúng ta đã cần một sự mượt mà chuyển động chuẩn thì chúng ta sẽ chọn vào pen, chúng ta tích vào đây 1 điểm nữa và chúng ta lại cầm điểm này, chúng ta lại kéo lên đây. Đấy, không được thì chúng ta lại phải chỉnh về. Đấy. Rồi tiếp tục cũng tương tự như vậy, chúng ta luyện cái thứ 3, tích vào đây. Đây là luyện tay để tạo ra những cái đường chuyển động nó mượt mà hơn. Ok, và chúng ta giữ phím Ctrl và chúng ta đẩy lui vào đây, chúng ta bẻ cong xuống đây. Ok, sau khi chọn xong thì tôi lại chọn vào vị trí này, tôi lại bẻ cong theo chiều đường cong và tôi sẽ làm sao tôi tích vào điểm này. Điểm này tôi sẽ nối lên đây. Cũng tương tự như vậy tôi sẽ tích sang bên này, bởi vì là tôi chỉ quan trọng cái phần hiển thị bên trong thôi. Ở lúc này thì các bạn ấn số 3 cho tôi thì đây là chuyển động 30%. Đó, các bạn nhìn thấy không? Và tất nhiên cái pen của chúng ta đang là gì? Chúng ta sẽ trở về định dạng của dạng nét của chúng ta mất hình này. Nào, V này, chuột phải vào cái biệt đẳng sắp 3 này, chọn vào pen này, chọn vào vị trí nào mất viền này. Đó. Và cái đường chuyển động này các bạn sẽ nhìn thấy là chúng ta phải làm cực kỳ mượt mà, chuyển động từ to vừa bé, hình của chúng ta có thể tạo ra hình như này. Được chưa? Alo, các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa nhỉ? Alo? Alo. Nghe thì ơi. Rồi, tiếp theo này. Các bạn nhớ cho tôi là cái pen của chúng ta là nó có một dạng tiếp theo nữa là các bạn có thể chọn vào pen. Và trong cái quy trình khi pen mà các bạn đồ thì bạn phải tích vào đây. Bởi vì khi mà tích vào đây thì nó có một cái hay này, ví dụ bình thường nó không có tích thì tích vào đây một cái thì chúng ta không nhìn thấy cái dây đâu cả, nó mới nối lại cho chúng ta. Phải chưa? Còn khi mà chúng ta chọn vào đây và chúng ta tích vào đây. Nhìn nhá. Thì lúc này tích vào đây 1 điểm thì kéo theo nó sẽ nhìn thấy cái dây của chúng ta nhá. Rồi, tiếp theo cũng tương tự như vậy thì các bạn sẽ nhìn thấy cái 3x này của chúng ta này, chúng ta sẽ chọn vào số 1 thôi. Để cho nó bé, các bạn sẽ nhìn này, tôi tích vào đây 1 điểm, tôi tích vào đây 1 điểm. Và các bạn sẽ nhìn thấy đây là đường cong của đối tượng của chúng ta thì tôi sẽ kéo vào đây. Rồi, sau khi đã chọn xong thì chúng ta sẽ kéo vào đây, đây là đường chuyển động của chúng ta như này. Tất nhiên là đường chuyển động nó phải có cao, nó phải có thấp. Nhìn chưa? Và chúng ta sẽ dựng phím Ctrl chúng ta kéo vào đây. Đó, và lúc này thì tôi tích lên đây 1 điểm, tôi tích lên đây 1 điểm và tôi đã tạo ra một cái đường cong chuyển động. Sau khi đã lựa chọn xong thì các bạn lại tiếp tục chơi phóng to và đây là giá trị về luyện tay. Các bạn lại chọn vào pen và bạn tích vào đây 1 điểm nữa cho tôi là đoạn này, từ đây đến đây là dài này, từ đây dài hơn này. Từ đây đến đoạn đây vào bên trong thì tôi sẽ cho nó nhỏ hơn này. Sau đó tôi lại cho nó dài hơn như này. Và trong quy trình khi làm thì tôi sẽ tích vào đây 1 điểm, tôi tích vào đây 1 điểm và tôi tích vào đây 1 điểm. Cái thứ hai của tôi thì tôi sẽ để 50%. Opacity 5%. Và tất nhiên những cái nét này nó quá bé thì bạn sẽ ấn vào pen và Ctrl cho tôi. Ctrl để làm gì? Để chúng ta kéo đẩy xe ra một tí để cho nó có độ to nhỏ khác nhau. Đừng để nó bị thấp quá vào trong. Tôi sẽ tích vào đây. Đấy, đường chuyển động của chúng ta tìm điểm này chúng ta sẽ kéo xuống đây một tí nữa. Ok, và sau khi đã làm xong cái vị trí này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của chúng ta được nhỉ. Rồi, cũng tương tự như vậy thì chúng ta lại dứt lệnh và chúng ta lại chọn vào pen. Chúng ta sẽ có cái thứ 3, tôi tích vào đây 1 điểm. Chúng ta sẽ tích vào đây 1 điểm. Ví dụ như chúng ta chọn vào pen dạng path thì chắc chắn là chúng ta sẽ không bao giờ luyện được cái này luôn. Đây là pen dạng sáp thì nó mới làm được cái này. Ok, và chúng ta đẩy lên đây. Chúng ta luyện đủ các thể loại và chúng ta sẽ đặt vào số 3. Với biểu tượng này thì bạn tích vào đây cho tôi một tí và chúng ta nên bẻ cong như bình thường.
Đó, và chúng ta sẽ nhìn thấy là cái biểu tượng này của chúng ta sẽ đẩy vào đây. Được chưa? Và lúc này chúng ta sẽ thoát lệnh nha. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình của tôi nó sẽ chuyển động, nó phải có to vừa bé với được chuyển động như thế này. Và tất nhiên là tôi yêu cầu là tất cả những giá trị về chuyển động hay không thì nó vẫn phải có nét mảng biểu tượng, biểu trưng của chúng ta. Ví dụ cái nét này chúng ta có rồi, cái mảng của chúng ta được có rồi. Đây ạ. Thì bạn nhìn là chuyển động của chúng ta như này thì chúng ta mới chuẩn xác được về mặt thiết kế nha. Rồi tiếp theo. Cũng tương tự như vậy thì chúng ta sẽ có một cái lệnh nữa là chúng ta có thể tạo ra một cái đường chuyển động nó nhiều hơn. Ví dụ tôi tích vào đây một đường chuyển động, chúng ta tích vào đây, chúng ta kéo xuống đây, chúng ta sẽ kéo xuống đây và chúng ta sẽ kéo ở đây. Cái này chúng ta sẽ phải luyện rất là nhiều nhá, các bạn nhớ nhá. Ok. Rồi chúng ta sẽ ngồi, chúng ta ngắm và chúng ta chuyển động làm sao cho nó đẹp nhất. Những cái đường chuyển động của bạn sẽ phải mượt mà, bởi vì cái này nó sẽ liên quan đến sau này khi bạn làm logo hay là cái gì đó thì chúng ta sẽ đồ rất là chính xác. Ok, tôi tích vào đây, giữ phím Ctrl và chúng ta sẽ bẻ cong theo chiều đường cong. Chúng ta sẽ bẻ cong theo chiều đường cong. Ok, nhìn thấy chưa? Và lúc này chúng ta sẽ để lên đây. Chúng ta sẽ tích vào đây và chúng ta sẽ bẻ lên đây. Đó, chúng ta sẽ tích vào đây. Và trong quá trình khi mà các bạn đồ hình như này thì các bạn có thể bẻ cong như này để cái đường cong của bạn nó đẹp hơn. Được chưa? Đấy, chuyển động của chúng ta này, các bạn có thể làm cho sô cô la, làm cho cái biểu tượng gì đó. Và tất nhiên là chúng ta sẽ nâng cấp phiên bản thứ hai này, chúng ta sẽ chọn là pen vào đây. Chúng ta sẽ đồ từ đây xuống đây. Xong rồi tôi sẽ đồ vòng vào đây. Đấy, sau đó tôi lại cho nó to này. Sau đó tôi lại cho nó nhỏ lại này. Sau đó thì tôi sẽ cho nó nhỏ lại. Sau đó tôi lại cho nó to ra này. Đấy, chúng ta sẽ phải ngồi luyện tất cả những cái giá trị này để làm sao mà cho chính xác, và tất nhiên là 50%. Và trong quá trình khi mà làm như này thì các bạn sẽ phải luyện và phải gửi bài cho tôi để khi mà tôi kiểm tra là cái việc này. Đấy, các bạn nhìn nha, tôi giữ phím Ctrl và tôi lại tiếp tục, tôi lại phải uốn nắn lại như này. Chỗ nào mà chưa đẹp thì tôi sẽ phải nắn lại. Chỗ này chưa đẹp thì tôi sẽ phải nắn lại chỗ này như vậy. Đấy, các bạn nhìn chưa? Làm rất là kỳ công. Ok, chỗ này chưa được, bởi vì lý do chỗ này hơi béo tí, tôi sẽ cho nó nhỏ lại. Tôi sẽ chọn vào đây. Những cái bài này nó sẽ giúp ích cho các bạn sau này tạo hình cho sản phẩm về đường cong nó cực kỳ ổn luôn. Ok, giữ phím Ctrl và bây giờ chúng ta sẽ bẻ cong theo chiều đường cong và tôi đẩy vào đây. Được chưa? Ok, và chúng ta sẽ cầm đây, chúng ta kéo vào đây một tí nữa. Rồi, sau đó thì bạn sẽ chọn vào dạng số 2 pen. Lúc này thì chúng ta sẽ giữ phím Ctrl và tôi tích vào đây và tôi lại điều chỉnh bên trong. Ok, tôi sẽ thu nhỏ cái này lại một tí. Và lúc này tôi sẽ cầm này để tôi kéo đây. Nên các bạn thấy là khi tạo hình trên sản phẩm pen làm cũng không phải dễ tí nào đâu. Chưa? Và cũng tương tự như vậy thì tôi sẽ làm gì? Tôi sẽ tiếp tục tôi chọn vào giá trị số 3 là pen. Tôi tích vào đây một điểm. Nhưng trước khi một điểm thì bạn có thể tạo ra một đường thứ ba ở phần phía trên này, các bạn có thể tích vào đây một điểm. Tôi sẽ tích vào đây. Đó, các bạn nhìn nhé, tôi sẽ tích vào đây. Tôi sẽ tích vào đây. Tôi sẽ bẻ cong lên đây. Tôi sẽ bẻ cong lên đây. Tôi sẽ bẻ cong vào đây. Tôi sẽ bẻ cong vào đây. Ok, và sau đó thì tôi tích lên đây, tôi tích lên đây và tôi tích lên đây. Và tất nhiên lúc này sau khi đã làm xong thì tôi đã có được một cái hình thứ ba, và cái hình này thì tôi sẽ chuột phải vào số 2. Tôi gõ vào đây là 50%. Còn ông số 3 thì tôi sẽ làm sao? Ông số 3 là hôm này. Chuột phải số 2. 50%. Số 3. Trên cùng. Số 1 100%, cái này là 30%. Đó, các bạn nhìn chưa? Và sau khi đường chuyển động này, sau đó bắt đầu chúng ta lại ngồi, chúng ta lại chọn là pen và chúng ta lại ngồi, chúng ta chỉnh lại. Cái đường này của chúng ta là đang là cái đường to nhất, chúng ta chọn vào số 1. Số 1 đây.
cái này xuống dưới tất cả. Số 3 là cái này. Và tất nhiên là trong quá trình key đồ thì chúng ta sẽ phải tính từng tí một rồi. Luôn luôn phải tạo ra độ to nhỏ trên một cái đường cung tròn của chúng ta. Càng phức tạp bao nhiêu, càng kỹ bao nhiêu đoạn này thì sau này cái đường cong của bạn nên là càng vất vả. Thì sau này mình sẽ đồ hình hay là vẽ hình, tạo hình nó cũng đẹp hơn so với người khác đấy. Ok, chúng ta xem vào đây. Đấy, chúng ta vẽ vào đây, chúng ta vẽ thật kỹ vào. Được chưa? Đó, sau khi đã làm xong thì chúng ta đã có một cái đường chuyển động. Và cái đường chuyển động này của các bạn thì các bạn nhớ một điều cho tôi là cái hình này tôi sẽ gõ vào số 3. Sau đó thì cái tầng thứ hai là tôi sẽ chọn vào đây V ông này 50%. Và cái thứ ba của chúng ta là sắc độ cùng chính là 100%, thì cái đường chuyển động của chúng ta như thế này. Ví dụ chỗ này chưa được thì chúng ta có thể chọn là pen và chúng ta tích vào đây này. Nhìn chưa? Chúng ta sẽ cầm điểm này chúng ta kéo vào đây. Nên có thể kéo vào đây. Đấy, chúng ta đẩy lên trên một tí, chúng ta kéo vào đây một tí nữa. Chúng ta có thể nuôi vào đây một tí nữa. Chúng ta có thể bẻ cong này. Đấy thì các bạn sẽ nhìn thấy là trong cái thiết kế của chúng ta thì nó phải hội tụ tất cả những giá trị về đường cong của pen. Pen của chúng ta có thể cắt hình, có thể là làm hình, và tất nhiên là tôi đã chỉ cho các bạn ở cấp độ 1 giá trị về học về pen với những cái giá trị như thế này. Tiếp theo là các bạn sẽ nhìn đây, với những dạng đường thẳng thì các bạn cũng sẽ phải tạo hình tiếp theo nữa, đó là gì ạ? Chúng ta có thể chọn vào pen. Và pen thì chúng ta cứ thẳng hàng ra, không cần phải kéo di chuột gì, thì các bạn có thể tích vào đây cho tôi một điểm. Đầu tiên thì chúng ta có thể chọn là pen, tích vào chéo. Đấy. Sau khi chọn là pen đường chéo xong thì bạn có thể chọn là pen dạng thứ hai, bạn tích vào đây cho tôi một điểm nữa. Bạn tích vào đây cho tôi một điểm nữa. Và bạn tích vào đây cho tôi một điểm nữa, và tích vào đây một điểm nữa. Và cái này các bạn số 5. Các bạn có thể tích vào đây để cho tôi một cái nữa, và chúng ta tích vào đây một nữa. Tất cả những chi tiết phụ thì tôi sẽ làm cho nó bé thôi, không nhất thiết phải cho nó quá lớn đâu. Và chúng ta sẽ chọn số 3 thì ngay tức chúng ta có được một cái biểu tượng là cái hình này của chúng ta. Và tất nhiên trong phần hình này nó có tổng quan rồi thì nó sẽ có những cái trích đoạn cho các bạn. Thì với những cái biểu tượng hình pen của chúng ta thì nó cũng có thêm những cái hình là có sẵn. Hình có sẵn là gì? Các bạn có thể chọn vào đây. Đây là chọn rectangle. Nhìn nhá. Thì cái này cũng tương tự thôi, nhưng mà nó là hình có sẵn nên là bạn có thể tích vào đây và vẽ rất chính xác một cách vẽ đây. Và tất nhiên thì trong quá trình khi vẽ ra thì các bạn nhớ cho tôi là đang là số 50, vô góc tôi sẽ chọn vào 0. Và sau khi chọn vào 0 xong thì các bạn sẽ nhìn thấy hình này tôi, thì tôi sẽ làm sao tôi lập ra một lấy mới và tôi vẽ như này cho nó chính xác. Và trong quá trình khi vẽ này thì nó sẽ gồm có hai phần cho các bạn, một là đường path hay là đường sát, thì bạn sẽ tích vào cái sát thì ngay tức nó sẽ có màu. Và cái này của các bạn thì nhớ này cho tôi là dạng sát này nó có màu thì mình chọn màu cho nó luôn. Đây ạ, màu. Trong quá trình khi màu xong thì bạn có thể dùng phím A. Nhớ nhá, chúng ta có pen này và chúng ta có giữ phím Ctrl thì chúng ta vẫn có thể tích vào đây một điểm, và chúng ta có thể dịch chuyển cái điểm này lên theo bình thường theo đường chéo này. Được chưa? Và sau khi chọn là pen đường chéo xong thì đây là những cái trích đoạn của các bạn, thì các bạn có thể làm như này. Đây là hình phía trên. Và khi trích đoạn thì nhớ một điều rằng là vậy thì khi đặt như này thì chúng ta sẽ đặt chữ ở đâu? Nó thì các bạn nhớ cho tôi đấy. Chúng ta có thể ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại như bình thường. Vậy thì cái khu vực text của chúng ta đặt đây, vậy thì cái này ở đây nó có tính trang trí không? Được chưa? Và trong quá trình khi pen thì các bạn có thể đi những cái đường thẳng, có thể là tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm. Đường thẳng là giữ ship nhé, bạn kéo vào đây cho tôi. Đó, sau rồi bạn kéo vào đây cho tôi. Sau đó thì bạn sẽ nhớ một điều rằng tôi sẽ làm mất màu đối tượng. Những cái viền thì tôi có thể là chọn màu cam, và cái này thì tôi sẽ chọn được giá trị số 2 như này. Thì đây là những cái cách tạo hình thôi. Và cái cách tạo hình này nó vẫn phải đi theo một cái niêm luật là chúng ta sẽ phải đi theo chiều chéo. Và khoảng thở của đoạn này, thằng này ở chỗ này nó có được không? Thì chúng ta có thể giữ phím Ctrl cho tích cái này. Còn việc này đi xuống đây một tí nữa để cho nó chia đều ra cho các bạn. Rồi cũng tương tự như vậy, tôi sẽ tích vào điểm này, tôi sẽ làm sao tôi chia đều cái này. Đấy, các bạn nhìn chưa? Ở nước ngoài sau khi dứt lệnh thì chúng ta mới có được những cái background, rồi có những cái khung hình thiết kế như thế này. Alo, mọi người nhìn thấy cái này chưa nhỉ?
Alo. Ủa? Ok, thì đây là giá trị mà các bạn có thể là áp dụng theo một dạng là vừa là vẽ pen nhưng mà là vừa là vẽ sáp có sẵn, được chưa? Đây, các bạn thích vào đây cho tôi và chọn là dạng sáp thì bạn có thể vẽ trực tiếp này. Đây là miếng màu. Trong cái miếng màu này thì các bạn nhớ cho tôi là cũng có thể những hình thức như sau, là chúng ta có thể ấn vào Ctrl T về để tạo xôn lệch cho nó bằng cách tôi kéo nhanh thì nó cũng dễ dàng hơn, thì đỡ phải dùng phím A. Sau khi làm xong này thì tôi lại ấn vào Ctrl G là 2. Tất nhiên cái hình số đây, hình số 1 tôi là 50%, tôi ấn vào Ctrl G là thứ 2, Ctrl T. Chuột phải thì lật đối xứng lại thì các bạn sẽ nhìn thấy là đối tượng của chúng ta nó có một cái hình như thế này. Và tất nhiên là cái hình này thì các bạn có thể ấn vào Ctrl T và để nó tạo sự khác biệt đi, để nó không giống nhau thì tôi có thể tạo ra hình như này. Đây là cái hình mà tôi mong muốn. Cái này thì tôi sẽ đẩy cao lên một tí và tôi kéo nhanh để nó tạo ra một cái hình to nhỏ khác nhau. Và sau khi hình to nhỏ khác nhau xong thì các bạn nhớ cho tôi là lúc này chúng ta mới phát huy được cái công cụ pen của chúng ta, là tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm và tôi tích vào đây một điểm. Đây mới là chính là cái khung hình mà chúng ta sẽ đưa vào. Đó. Và tất nhiên là sau khi đã có khung hình xong thì các bạn nhớ cho tôi là chỉ việc ấn vào Ctrl O thôi. Cái ảnh của chúng ta sẽ đưa vào một cách rất là dễ dàng. Chọn vào một đối tượng nào đó và chọn phát được ngay nha. Đấy, tạo hình thì chúng ta sẽ phải tạo hình rất nhiều kiểu, chúng ta tích vào đây một điểm. Bố cục thì tùy thuộc vào người, tùy thuộc vào người của các bạn. Ví dụ trong trường hợp này các bạn có thể chọn vào đây làm cô gái đò mó này, Ctrl A, Ctrl C, sau đó thì sang file thiết kế, chuột phải chọn vào chính cái đối tượng, Ctrl V. Lúc này chọn vào Ctrl Alt G của chúng ta thì chúng ta sẽ có một cái biểu tượng như thế này. Cô gái thì tôi sẽ đặt vào vị trí có thể như thế này, nhưng mà đừng có những trường hợp mà tôi không bao giờ để bé quá chẳng hạn. Đó, thương hiệu thì chúng ta sẽ đặt theo vừa phải thôi. Ok. Đấy, tạo hình của chúng ta đấy. Và lúc này thì chúng ta có thể dùng vào pen rất là thoải mái bằng cách tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm và tôi tích vào đây một điểm. Từ đây là một cái ảnh số 2. Với ảnh số 2 này thì tôi lại chọn một cái ảnh số 3 thì các bạn có thể chọn một cái ảnh số 3 một cách như sau. Đấy, pen. Tôi lại tích vào đây một điểm, tôi lại tích vào đây một điểm, tôi lại tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm. Nhìn chưa? Đấy, nhưng nó vẫn phải tuân thủ theo chiều chéo của các bạn. Và sau khi làm xong thì bạn mới đưa cái ảnh này vào đây được nhá. Tạo hình thì chúng ta có thể tạo hình như vậy. Có những người thì người ta có thể tạo hình tiếp theo, người ta vẽ một cái nhỏ hơn, nó có thể như thế này. Và tất nhiên lúc này thì người ta sẽ dùng màu nhé, người ta lại dùng màu chứ cái này không phải là dùng, ví dụ người ta sẽ chọn một cái màu đỏ của cô gái này. Ok. Sau đó thì chúng ta sẽ tiếp tục là chọn vào một cái pen này, tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm. Đấy, có thể tạo ra những cái hình nó có thể trang trí nhưng mà nó vẫn phải tuân thủ theo những cái giá trị mà chúng ta đang làm. Ví dụ chúng ta sẽ chọn một cái màu. Và tích vào đây thì các bạn có thể chọn một cái màu xanh cho tôi. Ví dụ như màu xanh nhẹ này rồi đấy, thì tùy theo tính chất. Thì trong trường hợp này thì các bạn có thể chọn phương pháp là bằng hai hình đan với nhau. Đấy, các bạn nhìn thấy hình như đây hai hình chưa? Các bạn có thể copy cái hình này và có thể là giữ phím Alt copy ra chiều này để nó tạo ra sự trang trí này, có thể là ấn vào số 3. Giữ phím Alt copy đây là số 1. Thì có thể tạo ra những cái tính chất về hình cho nó đẹp hơn và bắt mắt hơn thì có thể dùng theo phương pháp này. Tiếp theo là các bạn sẽ nhìn thấy là chúng ta sẽ lại xóa đi và chúng ta lại tiếp tục chọn vào pen. Thì pen của chúng ta nó có một dạng nữa là dạng chéo rồi, dạng vát thì các bạn có thể chọn vào đây. Ví dụ chọn vào đây một điểm, lên đây, xuống đây và vát chéo như này. Đấy, các bạn nhìn chưa? Những cái tín hiệu chúng ta đưa ra như này. Và sau khi làm xong thì chúng ta sẽ chọn vào pen. Tiếp theo tôi tích vào đây một điểm, tôi sẽ tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm, chúng ta tích vào đây một điểm và chúng ta đi lên như này. Và tất nhiên cái này các bạn ấn số 5 cho tôi. Cũng tương tự như vậy, chúng ta lại chọn vào pen, chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta sẽ tích vào đây một điểm, chúng ta sẽ tích vào đây một điểm và chúng ta sẽ tích vào đây một điểm nữa và chúng ta tiếp tục chọn đây. Và tất nhiên cái này phù hợp với giá trị là các bạn sẽ làm cho thể thao nhé.
thì mình sẽ chọn những cái dòng như thế này. Và tất nhiên là có những cái góc độ là tại sao phải đi theo hình, phải có hình thì nó mới làm đẹp được, chứ không phải là mình vẽ bố cục xong mình nhét hình vào, mình phải có hình rồi thì mình tạo bố cục nó đẹp hơn. Và tất nhiên là phải có logo thì mình mới tạo hình cho bố cục nó đẹp hơn được nữa. Đấy, thì có rất nhiều những yếu tố để các bạn có thể lựa chọn theo hình thức nha. Và tất nhiên hình thức này thì các bạn nhìn này, tôi chỉ cần tạo ra một cái biểu tượng giả như này thì các bạn sẽ nhìn thấy nó có cảm giác khối này. Tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm. Sau khi tôi chọn xong thì tôi sẽ chọn một cái màu nó đậm hơn. Alo, nếu mình nhìn thấy cái đoạn này của tôi chưa nhỉ? Đó, thấy chưa? Có nghĩa là người ta có thể tạo ra các cảm giác khác nhau đúng không? Được chưa? Rồi, ok. Tiếp theo này, đây cũng là một cái kiểu. Và tiếp theo là có những cái kiểu khác nữa là các bạn có thể chọn vào đây. Chúng ta sẽ chọn vào vị trí tiếp theo. Tại vì pen thì nó sẽ tạo hình rất là nhiều kiểu. Và chúng ta có thể dùng một cái biểu tượng, một cái vát chéo như thế này. Ok, sau khi đã chọn xong cái biểu tượng này xong thì tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ chọn một cái hình tiếp theo là một cái hình Ctrl G, Ctrl T, và tôi sẽ kéo giữ shift, tôi kéo này. Và trong quá trình khi tôi sẽ làm dùng Ctrl Shift N, tôi sẽ phóng to là hai bên này. Và sau khi đã chọn xong cái này thì tôi sẽ chọn một cái màu thôi. Nhớ nhá, còn lúc này tôi sẽ chọn là pen này. Ở cái màu này thì nó có hai giá trị như sau, là bạn sẽ chọn vào đây cho tôi và chọn là đậm hơn thì nó khắc này sẽ là phía trên, và tôi sẽ cho xuống phía dưới như này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của tôi sẽ đặt như này. Đấy, và cái hình này thì các bạn nhớ cho tôi là có cảm giác đây là hình trên thì tôi sẽ đặt như này, một cái khung. Và cái hình dưới có thể đặt như này. Bạn có thể chọn cả hai và có thể ấn vào Ctrl T và có thể xoay luôn góc qua chéo như này được không? Sau khi đã làm xong cái này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái vị trí nữa là các bạn sẽ chuột phải chọn vào chính cái hình này và có thể kéo đây. Ctrl T và chuột phải chúng ta có thể horizon, vertical. Đấy, có thể ngược lại như này. Cái này thì các bạn nhớ cho tôi là các bạn sẽ chọn vào Ctrl T và chúng ta có thể phóng to ra. Chúng ta có thể đặt như này. Dịch chuyển bằng tay. Ctrl T và giữ phím Ctrl P. Ctrl tích vào đây một điểm và chúng ta sẽ lùi vào trong đây. Cái này thì các bạn có thể chọn cho tôi một cái pen, và tất nhiên là cái này thì màu các bạn có thể chọn cho tôi một cái màu đậm hơn nữa để cho mọi người biết phân biệt thôi. Cho xuống dưới một lớp này. Cái phía trên này tôi sẽ cho nó sáng một lớp này, pen này. Rồi cái trên thì tôi sẽ cho nó sáng nữa này. Đó, các bạn nhìn chưa? Và với những cái kiểu như này thì bạn có thể là dùng phím này, giữ phím Ctrl, tôi thích vào đây một điểm này. Và cái này thì các bạn có thể giữ phím Ctrl, bạn có thể kéo dài nó ra. Cái này có thể kéo dài nó ra theo ý đồ của các bạn. Và tất nhiên là trong cái quy trình khi mà làm về thiết kế thì người ta có thể có rất nhiều kiểu để cho các bạn lựa chọn. Tôi sẽ kéo vào đây. Với biểu tượng này hình thì tôi sẽ tích vào đây, tôi sẽ chọn một điểm này và cái này tôi sẽ để vào trong. Điểm này thì tôi sẽ đưa làm sao? Tôi sẽ tích vào đây. Đó, các bạn nhìn chưa? Ok, và những cái này thì các bạn có thể đặt trên một cái tấm ảnh. Cái này cho ảnh vào, sau đó để cái ảnh này có thể đặt chữ, và đây background thì có thể làm sau. Với những tiêu chí này thì các bạn có thể tạo ra những cái hình zigzag rồi thêm bớt vào thì nó cũng sẽ rất là đẹp cho các bạn được nha. Tiếp theo, các bạn có 2 điểm rồi, có 3 điểm rồi, các bạn có thể chọn là điểm chúng ta là có thể thích là điểm zigzag lên trên xuống dưới, đây là dạng đường thẳng thôi. Ok, chúng ta sẽ kéo đây và chúng ta kéo đến đây và chúng ta sẽ kéo ở đây và chúng ta đi ngang. Các bạn có thể tạo ra những cái tính chất nhau, có thể là góc cạnh như thế này.
Và tất nhiên là những cái góc cạnh này thì bạn giữ phím Ctrl, bạn có thể chỉnh lại những cái đường nét làm sao cho nó phù hợp, nó đẹp theo cái con mắt và ý đồ của các bạn khi thiết kế. Tại sao phải chọn cái này, tại sao phải chọn cái kia. Đó, đây cũng là một cái cách tạo hình, chúng ta có thể là nhiều điểm trở nên. Tất nhiên sẽ có đường cong, đường tròn, đường lượn sóng, đường các kiểu. Đó. Alo? Alo, alo. Alo. Alo, cả nhà ơi, cả nhà đâu nhỉ? Nghe rồi ơi. Thì tổng quát lại là cái vấn đề là trong cái công cụ pen này nó có hai loại. Loại thứ nhất là các bạn sẽ chọn vào path cho tôi, là vẽ hình. Thứ hai là chúng ta chọn vào shape là tạo hình. Và trong với giá trị về pen hôm nay tôi tổng kết lại là chúng ta sẽ cắt hình này, chúng ta tạo bố cục này, vẽ hình này, biến đổi về hình này. Đó. Ok, thì cái bài pen là cấp độ 1 thì chúng ta mới làm quen ở vấn đề này. Buổi sau thì chúng ta sẽ đi vào phần chính, đó là gì? Chúng ta sử vận dụng cái pen đấy và áp dụng cho những sản phẩm thiết kế của chúng ta. Và tất nhiên là vận dụng đấy thì chúng ta sẽ nhớ lại những bài về vùng chọn nữa, thì như vậy thì chúng ta mới khá được nhá. Alo, có bạn nào có ý kiến gì về cái này không nhỉ? Có hỏi bài này không nhỉ? Alo. Alo. Nghe rồi, quá đi, quá. Rồi các bạn có ý kiến gì về cái bài này không nhỉ? Có câu hỏi nào cho mình không để mình hỗ trợ cho các bạn về pen này? Thấy rồi. Rồi em nói đi. Thấy rồi. Cái lúc mà thầy tắt pen ấy là nó có cái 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 khung thẳng mà nó nhấp nháy ấy. Em không biết dùng như nào. Cái khung nào nhấp nháy nhỉ? Pen này. Thầy cắt pen nhỉ? Nó có cái nhấp nháy mà hình thẳng ấy. Pen nhá. Vâng. Đúng không? Chúng ta ấn vào P. Chúng ta sẽ phải tích vào biểu tượng đúng không? Đây ví dụ như này. Tôi sẽ chọn vào cái công cụ pen và tích vào đây cho các bạn đúng không? Đấy cái mà nhấp nháy khi thầy tích vào điểm 2. Đấy tích vào điểm 2 đấy. Khi mà tích vào điểm 2 mà thầy căn nó có cái hình mà mờ mờ nhấp nháy này. Đấy gì? Nó phải có đường dây này đúng không? Đấy thì vừa rồi vừa nói xong thế, chắc là lúc em chạy ngoài à? Ấn vào đây. Em nhìn này chưa? Vâng, em thấy rồi. Ok, tích vào thì nó mới có cái dây để em căn chỉnh được nhá. Vâng. Ok, tiếp theo. Em cảm ơn. Các bạn nào có khúc mắc gì không? Alo. Alo. Nếu không có ý kiến gì thì mình sẽ render bài này và sau đó gửi lại cho các bạn nhé. Alo. Alo. Alo, alo, cả nhà ơi. Ok, vậy thì mình sẽ render sau đó gửi lại cho các bạn. Bye bye, hẹn gặp lại các bạn nhé. Em chào thầy.